Và xin chào các bạn trở lại với buổi phát trực tiếp buổi chiều của chúng tôi. Giờ thì chúng tôi tiếp tục lắp dựng công trình. Hiện giờ thì cũng khá nắng. Thì giờ là 14 giờ 45, 3 giờ kém 15. Chúng tôi bắt đầu lắp dựng công trình tiếp theo. Buổi chiều thì do nắng nên anh em chúng tôi bắt đầu công việc nó cũng hơi muộn một chút. Rồi, chào bạn Ben nha. Rồi, hy vọng thì mình tiếp tục giới thiệu với các bạn về cái quá trình lắp dựng của cái công trình này, cũng như có thể tương tác và chia sẻ với các bạn về một số cái kiến thức về kiến trúc gỗ truyền thống. Tôi thì cũng đang online ở đây, nên là các bạn có câu hỏi hay tương tác thì trực tiếp các bạn có thể cứ đặt câu hỏi với tôi tại đây. Buổi chiều này thì chúng tôi sẽ lắp đặt chắc tiếp tục ở phần gian biên. Đây, giờ tôi sẽ ra khu vực đó cho anh em lắp đặt một chút. Đây cũng khá là nắng. Ở đây thì cụ cả và anh em chúng tôi đang đứng ở phía dưới. Một số anh em thì đang chuẩn bị giáo ở phía bên trên. Tôi mới bắt đầu phát lên cũng bắt đầu người xem bắt đầu tăng dần. Hy vọng các bác cho tôi một vài like hoặc share gì đó để có thể là có cái sự đề xuất tới nhiều người xem hơn. Đây là chỗ khu vực cầu, và ở phía đây là anh em kỹ thuật và cụ cả chỉ đạo ở phía dưới, và phía bên trên này thì là một số anh em đang bắt đầu tiến hành lắp đặt. Các bác hãy cho giúp mình một vài tim hoặc follow nhé. Này, tôi sẽ quay ra chỗ này để có cái góc nhìn là thuận lợi hơn một chút. Ở đây là anh em bắt đầu lắp đặt ở chỗ từ gian từ vì của gian giữa chuyển ra gian biên. Chỗ anh em thợ đang đứng ở kia thì khu vực đó chính là cấu kiện có tên gọi là câu đầu. Câu đầu chính là cái cấu kiện mà liên kết giữa hai chiếc đỉnh, hai chiếc cột cái lại với nhau. Ở trong trường hợp này thì cột cái có một phía ở phía bên tay trái, còn phía bên tay phải thì là cột cái trốn. Rồi, xin chào 72 bạn đang xem nha. Các bác cho giúp tôi một vài like hoặc follow và chia sẻ gì đó để là có cái sự tương tác tốt hơn, và cũng như có cái sự đề xuất để nhiều người xem hơn. Cảm ơn các bạn nha. Chào bác Toàn Phạm nha. Chào bác Vinh Phạm. Rồi, tôi tiếp tục cái chia sẻ với các bạn về cái quá trình lắp đặt hay là một số kiến thức về cái nghề mộc cổ truyền tiếp. Các bạn chờ tôi một xíu, tôi lắp lại cái mic nha. Ở đây thì chỗ hiện trường cũng khá nắng nên là cũng tôi phát trực tiếp nên cũng có những chỗ tôi phải lựa để cho nó không bị quá nắng, vì tôi phát trực tiếp chắc cũng lâu nên là chắc tôi đứng ở trong chỗ này dầm hơn một chút. Chỗ phía dưới này thì là cấu kiện xà ở phía bên xà chân ở chỗ gian buồng. Ở trên kia là anh em đang chỉnh xà hả ông ơi? Ở trên kia là anh em đang chỉnh xà. Trên kia. Ở đây chỉnh xe đấy ạ. Chỉnh xe để câu ở trước nắp cái đấu luôn bây giờ. Thích đội lên để bỏ đấu. Rồi, cảm ơn bạn Ben đã chia sẻ nha. Cảm ơn nhé. Có câu hỏi thì các bác có thể cứ đặt câu hỏi tương tác với mình trực tiếp ở đây. Ở đây thì anh em đang chỉnh các cái xà để lắp đặt tiếp. Công trình này thì bằng chất liệu gỗ lim của châu Phi, cụ thể là nước Cameroon.
Và cái màu gỗ thì như các bạn đang thấy của chúng tôi đó, thì cũng như tôi vài lần chia sẻ trước đó, là cái màu gỗ này thì chúng tôi là hoàn thiện theo phương pháp của chúng tôi thường hay dùng cho các công trình này là phương pháp lau dầu chứ không phải phun sơn PU. Nên các bạn trông thấy là gần như là vẫn giữ nguyên được cái vẻ mộc mạc của gỗ, và nó không bị nhựa hóa, nó không bị cảm giác như một lớp nhựa phủ kín cứng ra bên ngoài của công trình, nên nó vẫn giữ được cái chất cảm của cái vẻ mộc mạc của gỗ, cũng như các cái chi tiết chạm khắc là nó không bị phô, nó không bị quá bóng nhẫy. Nên là tôi nghĩ là cái phương pháp hoàn thiện như này tôi nghĩ là rất là ổn cho các công trình kiến trúc gỗ truyền thống. Hồi xưa thì hồi mới cỡ khoảng độ tầm gần 20 năm trước đã, thì bên tôi cũng có dùng chất liệu phun sơn PU. Sau đó thì bên tôi có tìm ra cái vật liệu hoàn thiện khác mà họ nhập khẩu từ bên Đức về là cái sơn nano đó. Nhưng mà sau khi tôi thử nghiệm với một số loại dầu thì trong đó một số loại dầu thì để đáp ứng hoàn thiện cái công trình này thì bề mặt phẳng thì ok, nhưng mà với bề mặt hoa văn thì nó hay bị đọng. Thì đợt vừa rồi trong vài năm vừa rồi thì chúng tôi có tìm ra một loại phương pháp mà hoàn thiện mà nó phù hợp với cái công trình này, hoàn thiện dầu lên bề mặt nó không bị đọng trên các cái bề mặt hoa văn. Nếu các bạn nào trong ngành thì các bạn có thể thấy là các cái vật liệu cái hoàn thiện bề mặt bằng chất liệu dầu thì là được đánh giá là tương đối là cao cấp và được đánh giá cao, và các nước phương Tây thì họ cũng dùng tương đối nhiều, chứ phật sơn thì giờ mọi người dùng cũng ít rồi. Tất nhiên nếu dùng dầu thì chi phí kinh tế nó có cao hơn một chút. Có một số các bạn đến từ nước ngoài ở đây đang xem live, cảm ơn các bạn nhé. Hy vọng các bạn đang xem có thể giúp tôi một vài like với share nha. Có 60 bạn đang xem. Chào các bạn nhé. Ở đây thì anh em đang di chuyển giáo. Nếu các bạn có thời gian thì có thể đi xem, tôi sẽ phát trực tiếp, mà này cũng tương đối dài, các bạn sẽ phần nào hình dung ra cái quá trình lắp dựng và hoàn thiện của một công trình kiến trúc gỗ truyền thống. Cái này thì tôi nghĩ cũng với nhiều người thì nhiều lúc không xem được trực tiếp, thì đây cũng là một cái cơ hội để các bạn có thể tìm hiểu với xem cái cách mà các cái cấu kiện truyền thống này nó liên kết với nhau và được lắp đặt như thế nào. Thường ở các video trước hay là trên trang của chúng tôi thì đang giới thiệu nhiều về các kỹ thuật chế tác tại xưởng, còn ở đây thì là hiện trường trực tiếp của công trình mà lắp dựng ở đó. Cứ cho lên cho hết dầm mì ấy về đây, cho những ngay sau. Đây chính là các bạn trông để thấy một số cái chạm khắc của công trình. Tiểu thất Thợ Tràng Sơn phải không? Vâng, đúng rồi bác. Gỗ Giang thì là ở Tràng Sơn, Thạch Thất, Hà Tây các bạn. Hà Tây ngày xưa, giờ Hà Nội rồi các bạn. Gỗ Giang thì cũng hy vọng là những các anh em ở các cái làng nghề khác có cơ hội gìn giữ và phát triển các nghề truyền thống các cụ để lại. Đây các bác có thể cảm nhận một số các cái đường nét chạm khắc của chúng tôi. Các bác chờ tôi một xíu, tôi cắm lại cái mic nha. Sơn con này, cắm lại hộ anh cái này, cái tay nó vướng. Đây là anh em đang lắp, chắc ở phía trên kia là con rường. Cài lại cái mic này. Rồi, ok anh cảm ơn. Rồi bác Tiểu Thất hỏi Thợ Tràng Sơn, chắc bác cũng biết đến vùng Thạch Thất ạ. Hiện giờ thì ở Thạch Thất chúng tôi cũng có nhiều làng nghề, có vài làng nghề làm mộc, thì tuy nhiên cái nghề làm nhà gỗ thì chắc cũng chỉ còn được ở khoảng độ tầm đôi ba làng này. Trong đó Tràng Sơn thì cũng được khá nhiều người biết đến. Tôi cũng giới thiệu một chút về cái làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn của chúng tôi. Tràng Sơn của chúng tôi thì cái tên làng đó thì chính là cái tên ngày xưa gọi tên làng Tràng. Thì Tràng đó chính là tên cái dụng cụ
biệt thự dùng để chế tác các cái nghề mộc. Thì tên làng tôi thì là cái tên một cái dụng cụ làm mộc, và ở làng tôi thì cũng có một cái truyền thuyết về cụ cả tên là Phó Sần nên là làm đền đài cho Thánh Tản Viên. Cái này thì các bác có thể xem ở trong cái chuyện trên đỉnh Ngọc Tả của cụ Nguyễn Tuân đã viết. Thì qua cái tên làng được gắn với chỗ cụ làm mộc, cũng gắn với cái truyền thuyết là cụ Cơ Cả lên làm đền đài cho Thánh Tản Viên. Các bạn cũng có thể phần nào hình dung được cái làng của tôi là gắn với cái nghề mộc nó như thế nào. Tôi thì sinh ra và lớn lên ở Trà Sơn, tôi xuất thân là cái thợ Hoa Văn ở đó. Rồi em xin Hoàng Vân làm nhiều tiền lắm anh em. Cái này thì chắc là cũng sau các biệt thự xây mới thì cũng là cũng nói chung là cũng đúng là cũng có so với cái nhu cầu ấy thì cũng không phải nhiều người dễ làm được. Bạn em hỏi căn nhà này 3 gian 2 trái. Căn nhà này thì là căn nhà 5 gian chứ không phải 3 gian 2 trái. Thực ra thì cái từ 3 gian 2 trái đó, nếu mà anh em mà tìm hiểu kỹ một chút đó, thì sẽ thấy là cái nhà 3 gian 2 trái nó chính là cái nhà mà nó đâu đó ở trên các cái vùng dân tộc, hay là các cái nhà mà ở Huế hay là các cái ngôi đình đó, thì là nó sẽ phù hợp hơn. Vì cái trái, cái gian trái mà nếu được hiểu đó thì các bạn cứ hình dung là ở hai cái đầu đốc đó là cái mái nhà nó phải chéo xuống, hay là cái nhà đó nó phải có 4 mái hoặc là 8 mái, thì các bạn sẽ thấy hiểu đó là trái. Và trái thì thường là cái góc đó sẽ là cái góc đa. Công trình này thì 5 gian 2 đầu vĩ đốc nên không có góc đa, nên là thú thực là nhiều anh em trong cái nhà 5 gian đó bảo nhà đó là nhà 3 gian 2 trái. Thì tôi, nếu mà anh em trong nghề vùng sâu thì tôi nghĩ là nó có sự nhầm lẫn ở đây. Thậm chí kể cả một số cái từ ngữ đâu đó ở trên sách báo cái gì đó thì tôi nghĩ là cũng có cái sự nhầm lẫn nhất định. Tôi cũng có thi thoảng phải chia sẻ đính chính với một số anh em truyền thông báo chí về cái sự nhầm lẫn các cái từ ngữ truyền thông đó. Vượt thế nào? Mọng ngược mọng xuôi đấy rồi gì nữa? Chết tiền. Nên là tôi cũng xin phép thi thoảng tôi chia sẻ một chút về các cái chuyên môn. Tất nhiên đó là dưới góc nhìn cá nhân của tôi. Ở đây thì là anh em đang dựng chiếc cột cãi ở cái gian buộc. Ở đây chính là cái cột cái ở Bức Thuận. Ở đây sẽ là cái phần mà ngăn giữa cái 3 gian ở phía đằng ở giữa, và đây sẽ là ngăn với cái gian buộc. Phía mà chỗ chân tôi đang đứng để tôi quay đây thì sẽ đây là gian buộc. Xin chào 100 bạn nào đang xem nhé. Các bạn cho giúp tôi một vài like hoặc share nữa để cho có thể đề xuất được tới nhiều người xem được hơn. Và các bác cho giúp tôi một vài follow nha. Và đây thì là chiếc xà đang được chuyển vào để liên kết các cái chiếc cột với nhau. Đây chính là chiếc xà sẽ được chuyển và lắp dựng ở vị trí giữa chiếc ngọn cột anh em đang đứng ở kia, và một chiếc cột đội ở phía tay trái mà anh em đang đứng ở kia. Ở chỗ này thì hình như cái cột kia mình còn chưa đem ra đấu nhỉ ông nhỉ? Có đấu rồi nhưng mà bây giờ tháo ra đấy. Tháo rồi gì? Ok. Tháo ra mới lắp được, vì trước lắp một cái rồi. Căn nhà này nhiều tiền không? Căn này thì phần gỗ của bên mình là dao động quanh quẩn. Cái này thì chắc là nếu bác liên hệ trực tiếp với bên mình là sẽ tiện hơn. Nhưng mà một căn kiểu như này thì bên mình là phần gỗ là dao động quanh quẩn cỡ khoảng độ tầm từ 4 cho tới 5 tỷ gì đó để cho 5 gian để chút phần gỗ. Chi tiết thì các bác liên hệ với cái số hotline của bên Giang giá cả thì anh em sẽ nắm được chi tiết hơn. Các bác giúp tôi một vài follow, còn bác nào chưa follow các bác có thể follow kênh của chúng tôi. Thì tôi hy vọng trong vài ngày tới tôi sẽ tiếp tục giới thiệu. Ở đây là một số mối mộng của xà bên kia đã được lắp đặt vào. Như tôi có nói ở lúc sáng đấy thì các bác thấy là phía bên trên mái thường xuyên sẽ có khoảng tầm 2 tới 4 anh em. Ở đây thì đang là có
ba anh em ở phía bên trên để phụ trách cái phần lắp đặt, còn phần chuẩn bị đâu đó ở phía bên dưới thì đây là các anh em đâu đó ở phía bên dưới, và các phụ cả hướng dẫn ở phía anh em ở phía bên trên. Rồi, xin chào 114 các bạn đang xem nha. Rồi, 115 các bác hãy giúp tôi một vài like, một share nữa để có thể được TikTok có thể đề xuất được tới nhiều người xem hơn. Cảm ơn các bác nha. 113 bác xem thì mỗi người cho tôi giúp một loại follow đó. Tôi cũng đang trong quá trình tập làm TikTok nên là nó chắc là cũng sẽ có những thứ mà sẽ được xuyên, thì các bạn thông cảm nhé. Nếu có thiếu sót gì hay có nhỡ hay lỡ lời gì thì các bạn thông cảm nhé. Thôi mớm thì 2 phân được. Mớm thì 2 phân được. Rồi cho cái này. Mớm 2 phân vậy. Đây, cụ cả đang đưa vô để cho anh em để lắp một cái sàn ở bên trên. Trời nắng này thì anh em ở phía bên trên cũng khá vất vả. Sau khi chiếc cột đã được cố định vào chiếc sàn thì chắc là sẽ không lo đổ nữa. Đây chính anh em đang tháo chiếc con rường để chắc là lắp đặt cái một bức đố vỏ măng vào đó. Ở phía bên dưới đây chính là cái bức đố vỏ măng đây. Sắc sẽ thôi anh đưa lên cái này để đi để chuẩn bị lắm ngưỡng sang nơi ấy cần là lên chỗ dầm này. Cái dầm ạ, cháu bộ dầm dưới mà. Rồi, xin chào 88 các bác đang xem nhé. Các bác nếu mà mới vào xem thì cho giúp tôi một vài follow hoặc like nhé. Đây là anh em đang chuẩn bị lắp ngưỡng. Đây, ngưỡng tôi có thể sẽ vào đâu đó trực tiếp một chút để các bạn cảm nhận về cái chỗ lắp chi tiết. Nới ra tí đi, để lấy gõ búa gì được gõ. Ở đây là đầu phía bên này. Bên nào cũng dài. Cái cuộn này thì không rõ về. Có cuộn thì Đây là chiếc ngưỡng sẽ liên kết hai chiếc cột cái ở bức thuận. Đây chính là cái bức bộ vỉ ở đây gọi là cái bức thuận, gọi là vỉ thuận. Ở đây thì anh em tôi lại gần một chút để các bạn thấy. Đây là đang dùng gồ để di chuyển chân cột. Đây chân cột sẽ được đánh ra để đút chiếc xà vào. đây lấy rồi mà. Không gây sâu không gì cả. Cứ cẩn thận nhá. Chỗ này hơi nắng quá, tôi đứng tôi không biết các bạn ở trong thấy rõ không, nhưng chỗ nắng khá nhiều. Tôi trông qua màn hình điện thoại nó hơi bị quáng. Để tôi đứng vào gần đây một chút nữa. Thôi từ từ nhá. Đây, nếu mà các bạn muốn tìm hiểu về cái mộng gỗ nó sẽ được lắp như thế nào thì đây chính là trực tiếp công trình. Đây thì chúng tôi không có dàn dựng, không có gì cả. Thực tế nó như nào thì sẽ như thế này. Ở đây. Xem bên này đây. Rồi. Hơi mớm vào tí nữa. Ở một số các cái video trước mà chúng tôi đăng đó thì các bạn sẽ thấy là có cái quá trình chế tác ở xưởng. Thì đây chính là cái quá trình mà lắp đặt vào thực tế. Ở đây. Đây thì mới được lắp đặt ướm mà thôi. Và sau đó đây cái phần mặt thắt ở đây này các bạn thấy thì đây sẽ phải được lắp chuyển lên trên thì nó mới chắc chắn lại được. Xin chào 131 các bạn đang xem nha các bác. Nếu chưa follow thì có thể cho giúp tôi một loạt follow nha. Tôi cẩn thận nhé. Tôi đi ra một chút thì chỗ này lắp đặt cũng tương đối nếu ấy cũng cần phải an toàn. Trồng lên. Đây chính là một chiếc điều kiện tiếp theo sẽ được lắp. Đầu của bên đây dài bong hơn. Đầu bên anh Tuấn vào trước đi. Xong mình mới được. Đấy.
Các bác không biết trông qua đây có thể thấy Thấp xuống đầu tí anh ơi. đường nét chạm khắc của chúng tôi không? Anh đạp xuống, lên chân đạp xuống. Đấy, nữa. Rồi. Rồi, xin chào 140 các bác đang xem. Các bác giúp tôi một like share nhé. Rồi 145 rồi. Hy vọng các bác like share giúp tôi để tôi có thể giới thiệu được tới nhiều người hơn. Ở đây là lắp đặt ở chiếc sàn thì sẽ có hai phía bên lỗ mộng. Đây thì chắc anh em đang lắp ướm vào. Tôi hy vọng là các bác xem này các bác cũng có thể hiểu được cái phần nào về quá trình lắp dựng của cái công trình. Tôi nói này nếu có tiếng có bị nhỏ gì là các bác cứ còm nhé. Thì tôi hy vọng tôi có thể nói để các bác nghe được rõ hơn. Không biết là có bị nhỏ quá không. Tôi thì tiếng nói thì thường cũng không được to lắm. Rồi xin chào 163 các bạn đang xem nhé. Đây chính là anh em lắp đặt chiếc ngưỡng. Cái cấu kiện mà anh em đang cầm kia đó là cái ngưỡng. Còn phía trên đó là sàn. 164 các bạn đang xem, các bác nào chưa follow thì follow giúp tôi, ủng hộ tôi nhé. Xin chào các bạn nhé. Các bạn có tương tác gì thì các bạn có thể cứ comment ở đây. Đây phía trên thì hiện giờ còn 3 anh em, phía dưới thì có một số ít người anh em hỗ trợ. Rồi chào 176 các bác đang xem. Cảm ơn các bạn. Ở đây thì anh em đang dùng vồ để đóng trên cột. Ngon trên cả. Không? Rồi sau khi anh em đóng ở phía đỉnh tới bên dưới thì bên trên chiếc xà cũng đã vào được. Xin chào 170 các bạn đang xem nhé. 177 các bạn giúp tôi một vài like với xe nhé. Tôi thì vốn sĩ cũng không thường xuyên nói nhiều, nhưng chắc là TikTok thì hình như thấy là tương tác với các bạn này chắc nói nhiều hình như chắc là cũng được đề xuất tốt hơn nữa các bạn. Để giúp tôi một vài like xe nhé. Ở đây giờ là chuẩn bị lắp cái bức vỏ măng đúng không? Cẩn thận nhé. Ở đây thì chuẩn bị chúng tôi sẽ lắp cái bức vỏ măng ở đây. Đây chính là cái bức vỏ măng sẽ được lắp đặt vào vị trí phía bên trên, chỗ tay kia các anh em thợ đang đặt tay lên trên đó. Sẽ được lắp đặt vào đó. Rồi tôi xin chào 179 các bác đang xem nhé. Tôi rất là mong là có thể được số người xem tăng thêm một chút nữa. Hy vọng các bác mà đang xem có thể giúp tôi một vài chia sẻ hoặc like share gì đó để nó được nhiều người xem hơn. Rồi đây chính là cái bức đố vỏ măng. Ở đây thì từng các cái cấu kiện sẽ được lắp đặt tuần tự vào với nhau. Rồi, các bác mà nếu có thắc mắc thì các bác có thể cứ đặt câu hỏi ở đây nha. Tôi cũng hy vọng có thể tương tác được với các bạn trực tiếp qua đây. Nếu mà lắp một con khó quá thì mình cho cầu một lời cao lên tí. Trong cái quá trình lắp đặt này thì thi thoảng cũng có một số những cái thiếu sót gì đó mà anh em chưa lường trước được, hay chưa kiểm soát trước được thì chúng tôi sẽ khắc phục ở thực tế ở công trường. Cảm ơn cảm ơn, thank you. TikTok của tôi thì thi thoảng cũng hay một số kênh khác của tôi thì cũng có nhiều người nước ngoài xem, thậm chí là một số trên các cái trang cái mạng gọi là anh em gọi là cái trên phở bò hay gì đó đó, trên các cái mạng khác trực tiếp thì tôi thấy là người nước ngoài xem còn nhiều hơn người Việt Nam mình. Thì tôi cũng hy vọng là giới thiệu và lan tỏa được cái nghề mộc của các cụ mình để lại nhiều các bạn hơn. Cũng như sáng tôi có chia sẻ đó thì qua một thời gian chúng tôi có giới thiệu và chia sẻ về các kỹ thuật truyền thống thì cũng có các bạn ở nước ngoài muốn trải nghiệm hỏi cái nghề mộc truyền thống của Việt Nam. Trong
thời gian tới thì chúng tôi sẽ có một số bạn tới xưởng chúng tôi học tập và trải nghiệm. Trong lần tới thì sẽ có một bạn từ Chile sẽ qua thực hành cái nghề mộc của xưởng của chúng tôi. Thì tôi hy vọng có thể sẽ giới thiệu được cái nghề mộc cổ truyền của các cụ tới nhiều người biết đến hơn, đặc biệt là các bạn nước ngoài. Trên một số các cái phương tiện khác của chúng tôi đó thì cũng có những cái video nó lên được tới hơn 20 triệu lượt xem, mà người xem thì ở nước ngoài là chủ yếu. Thì ở những video đó thì tôi cũng có giới thiệu về cái nghề mộc Việt Nam. Thì cũng một phần tôi hy vọng là hai cái tiếng Việt Nam của mình được nhiều người ở bên nước ngoài biết đến hơn. Tôi cũng hy vọng cái vốn cổ như là các cụ để lại nó giới thiệu được tới nhiều người. Tiếng hơi bé Tràng Khờ, ok, để tôi sẽ đặt lại cái tiếng. Rồi, bạn Tràng Khờ không biết nghe cái rõ hơn chưa? Tôi sẽ đặt mic này rõ hơn lên này một chút. Bạn này Tràng Khờ nghe có rõ hơn chưa không ạ? Sơn ơi, anh nhờ tí em đặt hộ anh cái mic nó vào chỗ băng khẩu một tí cho nó rõ hơn một tí đi. Ở đây thì anh em đang lắp đặt cái cấu kiện rồi, vừa xong anh em có tháo ra đây. Đây chính là cái con giường. Chú cài hộ anh nó vào đây cho anh cả. Rồi, bạn Minh Nhạc Nguyên, ok, để mình đặt lại cái mic nó cao lên một chút nữa vì tiếng mình hơi nhỏ. Em đặt luôn, kẹp luôn nó vào cái chỗ băng khẩu giúp anh để anh nói cho nó rõ hơn. Rồi, chắc mất công nói trước cũng được, đơ ba các bác gì đó, em cứ đặt gần lên trên đó, cho nó quay lên trên nha. Rồi, ok, anh cảm ơn. Rồi, nếu mà các bạn có gì nghe không rõ tôi chia sẻ đó, các bác có thể cứ comment trực tiếp nha, để tôi biết tôi điều chỉnh. Rồi đây, tôi hy vọng đây là qua hình này, thì tôi quay bằng điện thoại đây, các bác cũng có thể sẽ có phần nào cảm nhận về những cái đường nét truyền thống của các cụ mà anh em xưởng mộc của chúng tôi đang cố gắng tập luyện và hy vọng là có cái cơ hội gìn giữ và phát huy. Ở đây thì tôi cũng hay sử dụng các cái chất liệu truyền thống và tôi cũng có sáng tạo thêm một số các cái hoa văn ở trong cái công trình của chúng tôi. Tôi hy vọng trong những cái công trình của chúng tôi là có những cái dấu ấn riêng. Rồi, cảm ơn Minh Nhạc Nguyên. Rồi, công trình đẹp. Bác Thành Phùng hỏi nhà hay chùa. Cái này thì công trình nhà ở tư nhân bác. Đây chính là một cái công trình nhà thờ Gia Tiên bác ạ. Đây thì không phải là công trình chùa. Rồi, cũng được một số các bác follow. Chúng tôi thì thường làm cái không biết của tôi nó có mất kết nối không. Các bác nếu mà thấy tín hiệu gì mà nó phập phù thì cứ comment giúp tôi nha. Nhà này bác Thành Phùng ở nhà này cháy chắc to lắm. Rồi, còn này thì chắc cũng hơi tế nhị. Thực ra thì mình nghĩ là nói chung là nếu mà để mong nó vậy đó thì mình nghĩ là chắc cũng mình nghĩ là nó cũng hơi tế nhị. Bác Văn Hải bao nhiêu xiên 1 mét vuông sàn. Cái này thì cái nếu mà theo mét vuông sàn thì ước chừng chắc là với một cái công trình mà thường là quanh quẩn cỡ khoảng độ tầm 100-250 mét vuông gì đó thì cái phần gỗ nó dao động đâu đó quanh quẩn cỡ khoảng độ tầm từ 4 cho tới 5 tỷ gì đó. Đó chính là cái mức phổ biến của cái công trình này. Thì các bác có thể chia ra. Bác Thanh Phùng chuyện lịch sử rồi, cái này thì cũng thôi, tôi cũng tùy các bạn Thanh Phùng thì chắc bạn thì cũng đùa đó, cũng không sao. Tôi thì cũng thú thực là cũng gọi là nhận những khen chê rồi cái quan điểm các khác các cái gì đó nó cũng khá nhiều rồi. Thì tôi cũng thú thực các bạn, tôi cũng ít khi sa đà vào về cái việc mà tranh luận là đúng sai, vì mỗi người một cái quan điểm, mỗi người một cái nhìn nhận nó khác nhau, nên là tôi rất ít khi áp đặt cái quan điểm nhìn nhận của mình cho những người khác. Thì bản thân của mình chắc cũng còn nhiều điểm chắc là chưa thể hoàn thiện được, nên là mình cũng còn vậy, nên là tôi chắc mình cũng không phán xét hay là các cái quan điểm của người khác. Nên thôi thì cái này thì chắc là tùy các bạn cảm nhận. Còn cái chia sẻ cá nhân của tôi đó thì tôi muốn là làm những các cái công trình mà tôi nghĩ là nó có những cái dấu ấn theo cái quan điểm cá nhân nghề nghiệp của tôi,
ai đồng cảm ai ấy được thì có thể sẽ thực hiện cùng tôi. Rồi bác Văn Hải cái ok giá cũng được đấy. Rồi cảm ơn bác. Tôi cũng hy vọng là những cái nghề mộc cổ truyền của các cụ như nhiều lần tôi chia sẻ trước đó, thực ra thì nó rất nhiều đời nó mới có được, mà gần như những cái giá trị truyền thống này có khi nó mất đi chỉ trong một thời gian rất là ngắn. Giờ anh em ở các cái làng nghề làm thì tôi thấy là làm đào sâu cái nghề này một chút đó thì gần như là nó ít đó. Có thể cũng có không quá ít anh em làm, nhưng mà cái anh em mà làm đào sâu được tới một chút đó thì nó khá là ít. Nên là những anh em mà đào sâu đó mà không đào sâu, không có cái cơ hội để thực hiện cái công trình này nó nhiều đó, thì tôi nghĩ là cái nghề mộc cổ truyền của các cụ để lại trong nhiều năm này nó bị mất đi trong thời gian rất là nhanh. Chưa kể là làm cái mảng này thì xin lỗi các bác, cả anh em hơi chút còm mà đâu đó là rồi thì xin lỗi các bác, nó cũng hơi tế nhị chút là các bác bảo nào thì phá rừng hay tàn phá rừng hay gì đó, thì thú thực nó cũng hơi tế nhị. Nguồn nguyên vật liệu thì tôi nghĩ là nó không riêng gì trong các công trình nhà gỗ, trong các cái công trình đồ gỗ nội thất chúng ta đây cũng đang dùng rất nhiều đồ gỗ. Và cái nguyên vật liệu gỗ này thì tôi cũng có đi một số các cái nước khác đó, như Nhật hay các nước khác đó, thì họ cũng gần như là đang xuất khẩu gỗ hích mạnh cái hướng sang của Việt Nam mình. Còn tôi thì thú thực là tôi không sa đà vào cái việc nguyên vật liệu nó phải là cái gì, mà với tôi đó thì tôi cũng có phần nào ý thức được rằng là để có được những cây gỗ mà nó được này cho anh em chúng tôi làm thì nó cũng rất là quý rồi, thì nó cũng phải mất nhiều năm mới có được. Thì tôi hy vọng là với những cái mà cố gắng của anh em của chúng tôi đó, thì những cái cây gỗ mà đã mất không nhiều thời gian như vậy đó, nó sẽ có một cái đời sống mới, mà tôi cũng sẽ cố gắng cho nó xứng đáng với cái giá trị của nó. Thì tôi nghĩ là mỗi cái cây gỗ đó nó sẽ có một cái, nó có thể sống. Ví dụ nếu mà với những công trình như thế này chúng tôi sẽ làm cẩn trọng, chúng tôi sẽ chế tác, chúng tôi sẽ gia công cho nó thật tinh để cho nó một cái đời sống tinh thần. Thì với những công trình như này tôi nghĩ là nó cũng sẽ phải tồn tại và có thể đếm bằng hàng trăm năm. Nói vui một chút, nếu không có một cái nguyên nhân gì như các bác nào nói ở trên đó là gặp bà Hỏa gì đó. Rồi bác Trà Khờ hỏi chọn gói cả bộ gỗ hay lắp riêng. Ở đây đó thì thường thì bên Giang thực hiện là chọn gói cái phần công trình phần gỗ, còn giá của cái phần xây lắp hay là các phần đồ thờ thì sẽ một cái gói riêng. Rồi xin chào 381 các bác đang xem nhé, gần 400 rồi. Các bác giúp tôi một vài like với share nữa để tôi hy vọng giới thiệu về các cái nghề mộc truyền thống mình tới các bạn nhiều hơn. Rồi cảm ơn các bác nha. Còn bác nào đang chưa follow đó, các bác có thể follow kênh của chúng tôi nha. Tôi thì cũng đang trong quá trình cố gắng tập làm TikTok, hy vọng các bạn follow để cho kênh của chúng tôi nhanh được lên. Tôi thì cũng chưa được chuyên nghiệp như các bác khác, nhưng mà tôi cũng hy vọng là các bác cho anh em chúng tôi làm nghề có cơ hội để giới thiệu được những cái vốn cổ của chồng tới nhiều các bạn trẻ hơn. TikTok thì cũng là một cái kênh mà tôi nghĩ là có nhiều bạn trẻ, trong khi giờ thì cũng nhiều trào lưu là giải trí hài hay là nó gì đó, thì cái món này của chúng tôi nó cũng không được hài hay giải trí lắm, thì có gì nếu nó có hơi nhào là các bác cũng thông cảm nha. Rồi tôi cũng cố gắng sau khi các bác đã giúp thì chắc là cũng được đâu đó lên được 474 các bác đang xem. Rồi cảm ơn các bác nha. Có bác nào mà chưa follow kênh chúng tôi đó thì có thể follow. Các bác có câu hỏi gì thì hỏi đây rồi tôi sẽ trả lời bác. Có bác David gì hỏi gỗ gì bác thì đây tôi sẽ trả lời các bác. Ở đây thì chính là công trình mà chúng tôi thực hiện bằng gỗ lim của châu Phi. Cụ thể thì ở đây là lim của Cameroon. Cũng như tôi hay chia sẻ trước đó, thì chúng tôi thì không gọi là lim Nam Phi, vì bản thân ở cái gỗ này nó không phải chỉ có một nước của Nam Phi, và hiện tại thì nguồn từ châu Phi nó về nhiều, trong đó có nhiều nước. Thì ở đây nên là thường chúng tôi nói với khách hàng là thì ở đây là chúng tôi làm là gỗ lim của châu Phi, và trong đó thì chất liệu thì chúng tôi chọn cái loại chất liệu có tốt của châu Phi. Thì như các bạn đang thấy, nếu với gỗ mà của lim châu Phi như chúng tôi đang chọn đây, với một số khách hàng mà chưa biết đó, thì trong qua có thể tưởng là lim Lào. Thì chúng tôi thì cũng chọn cái chất của gỗ nữa. Nhà này bao nhiêu tiền? Cái này thì tiền thú thực là tôi cũng chỉ nhớ đâu đó khoảng đây. Cái này công trình bên chúng tôi thực hiện ở đâu đó
Chắc cái giá chi tiết thì sẽ các anh em mà nắm được chính xác hơn, nhưng cái giá chắc nó nằm ở đâu đó dao động trong khoảng từ 4 cho tới 5 tỷ gì đó chọn gói cái phần gỗ. Rồi tôi sẽ xem một vài câu hỏi tiếp của các bác. Bác Nguyễn Thiện hỏi bên anh có cần nguyên vật liệu không? Nguyên vật liệu thì bên mình có chứ. Bên mình thường cái này thì bên mình chế tác công trình này thì có cần phần nguyên vật liệu thì sẽ có các cái nhà cung cấp nguyên vật liệu cho bên mình. Nguyên vật liệu thì chắc sẽ có những anh em chuyên hơn, các anh em đó thì có thể tôi sẽ phải mua gỗ tròn hay mua gỗ hộp, cái này thì sẽ tính theo khối. Ở đây là lắp đặt cái cấu kiện cột. Rồi các bác mà có gì cứ tương tác trực tiếp với chúng tôi thì các bác cứ đặt câu hỏi ở đây nha. Đây là anh em đang lắp chiếc cột đây là chiếc cột này gọi là chiếc cột con. Cột con ở vị trí này chính là vị trí mà sẽ lắp cái cửa bức bảng, sẽ ngăn giữa cái phần hiên và phần không gian ở phía bên trong lòng nhà. Rồi, cảm ơn các bác. Nếu có các bác nào và xem mới chưa follow thì các bác hãy follow kênh của chúng tôi nhé. Nếu được thì cho giúp tôi một vài like hoặc share nhé, để cho có thể đề xuất tới nhiều người hơn. Tôi có kêu gọi like share nhiều để các bác nghe mà có nhà mình cũng thông cảm giúp nhé. Vì tôi tập thì tôi cũng muốn cố gắng một chút để hy vọng có cái sự tương tác với các bạn nó tốt hơn. Trong quá trình mà nói dài kiểu như thế này, nó có cái gì mà nhầm nhọt hay lỡ lời thì các bác cũng thông cảm giúp nha. Ở đây anh em mới lắp ở phía dưới này là gồm các cái xà chân thì cũng đã được lắp vào để cố định chiếc cột rồi. Giờ thì chắc là sẽ liên kết tới cái phần ở phía bên trên đỉnh của cột. Đây sẽ là liên kết cái phần ở trên ngọn cột này nữa. Tương tự như vậy thì nó sẽ là ở phía bên này. Ở đây dành cho các bạn xem sau mà chưa cảm nhận các cái đường nét chi tiết chạm khắc thì tôi quay lại chỗ này một chút để các bác cảm nhận hơn. Đây chính là kết cấu một phần trong rường. Như ở trước tôi nói là phần kết cấu kẻ chuyền thì chính là phía bên trong này. Đây như các bác đang thấy đây chính là kết cấu mà kẻ chuyền. Các phần kẻ là chuyền với nhau. Đó, và ở phía bên ngoài này thì sẽ là trồng rường. Xong tôi sẽ chia sẻ giới thiệu các bạn một chút về kẻ chuyền và trồng rường. Thì thường cái phần mà kẻ chuyền thì sẽ được dùng ở gian giữa. Ở cái phần gian giữa đó thì dùng kẻ chuyền thì cái ngôi nhà cảm giác là nó sẽ thoáng hơn. Ở cái gian giữa cái kết cấu ở cái phần kẻ chuyền các bạn thấy đây là nó sẽ thoáng, có cái khoảng thở thoáng ra như thế kia. Thì ở gian giữa nó sẽ nhẹ nhàng là thoáng. Và tới cái phần kết ở cái chỗ khu vực thờ cúng, cái gian giữa là chỗ này sẽ là treo cái cửa võng và tiểu châu ở đây, sẽ ngăn cái khu thờ ra, thì nó sẽ tạo ra cái sự ấm cúng cho cái đó, và nó sẽ cái sự cân bằng giữa thưa và mau. Còn ra tới cái phần phía bên ngăn ở đây là ngăn cái phần giữa ba gian với ngoài buồng thì sẽ dùng cái kết cấu là kết cấu trồng rường. Ở đây tôi cũng chia sẻ theo cái tìm hiểu và nghiên cứu cá nhân một chút, thì tôi thấy là với cái kết cấu trồng rường này thì thường là sẽ cái con rường nó trồng lên nhau như bạn đang thấy, sau này nó sẽ kín lại thì nó sẽ tạo ra cái cảm giác ngăn cách tốt hơn, thì nó sẽ ngăn được giữa cái phần mà không gian thoáng ở phía bên ngoài là ba gian thì thường sẽ cái chức năng nó sẽ thoáng, là không cần tính riêng tư như ở trong buồng. Nhưng mà để ngăn ở cái phần không gian đó phía bên trong buồng thì dùng kết cấu trồng rường này nó sẽ tạo ra cái sự kín đáo, ngăn cách tốt hơn. Đây, phía bên trên là một số bước cái đố vỏ măng nữa, và phía bên dưới này sẽ có cái đố vỏ măng nữa, thì ngăn cách nó sẽ tôi nghĩ nó sẽ phù hợp hơn. Rồi tôi sẽ xem có một số các bác còn nữa. Bạn Ngọc Thiện bạn Ngọc Thiện Nam bên em cung cấp trọn gói com măng nhà cổ là gì ạ? Com măng nhà cổ là các bên bác chuyên chế tác riêng đố vỏ măng hay là gì ạ? Rồi bác yêu bao nhiêu, hỏi gỗ này bao nhiêu 1 mét khối? Cái này thì nếu cái phần nguyên vật liệu đó thì thú thực ra mà nói là như nhiều anh em đổ đồng, nhưng mà như tôi thì tôi sẽ riêng cái phần cột này ra, thì thú thực là riêng cái phần cột này bên tôi sẽ ra có cái thành khí đó thì có thể nói thì nhiều anh em sẽ bảo, nhưng mà riêng cái phần cột này bên tôi tính ra với cái cột này mà không ôm tầm thì nó đâu đó khoảng từ nằm trong khoảng độ tầm từ 50 cho tới 60 triệu gì đó trên 1 mét khối gỗ thành khí. Còn đâu đó nếu tính đổ đồng gì đó thì anh em đang hay tính phổ biến với nhau, nó nằm dao động khoảng độ tầm từ 37 cho tới gần 40 triệu gì đó.
Nhưng mà bên tôi thì thú thực là bên tôi chắc bên tôi không tính đồ đồng được, vì làm thực tế đó bên tôi thấy các công trình của bên tôi tính đồ đồng thì chất lượng không đảm bảo. Rồi bác Yên Minh 605 hỏi nhà cổ soi kẻ bén trồng buồn đẹp quá. Vâng, cảm ơn bác. Rồi cái này thì thú thực ở đây tôi cũng giới thiệu thêm một chút là các bác thấy ở đây các công trình của bên tôi đó, các bác có thể cái phần kể truyền như các bác đang thấy ở trước hình đấy nhé. Bên tôi thì không thiên về cái cấu kiện nó phải to này, nó phải khủng bố này, mà bên tôi thì đề cao cái tính mà sự hài hòa giữa cái cấu kiện, tỷ lệ là hài hòa, chứ nó không phải nhất thiết là to. Mặc dù có thể cái bản thân gốc của nó gỗ là có khi là nó cũng to, nhưng mà không bao giờ bên tôi đề cao để cho nó quá khủng bố ở đó. Ví dụ các bạn thấy ở đây là cái chiếc mà kẻ chim từ cái chiếc cái bể sau đó, các bạn thấy ở đây đó thì thực tế cái gỗ của tôi nó là dày, nhưng mà bên tôi bóp cho cái dạ của cái chim và cái nghé đó dưới nó còn rất là bé, nên là cái độ vòng nó cao lên là cái ống đó nó nổi lên, là trong nó sẽ không còn to nguyên của gỗ thô nữa, mặc dù cái gỗ gốc nó thì nó rất là to. Đấy, như trước các bác có một số các bác bảo bên tôi làm cái bánh rong nó dày này, rồi với cái kẻ ngồi này, rồi cái chim đó nó sao nó dày nó to thế đó, thì thực tế khi bên tôi làm chế tác lên đây thì các bạn thấy là đây cái độ thanh thoát của nó còn đây. Cái này thì cũng là qua một số các cái lần mà bên chúng tôi rút kinh nghiệm từ thực tế. Bạn Ngọc Thiện Lâm nhà đẹp, và rồi mình cảm ơn bạn. Tiếp tục nói về cái này thì về cái vấn đề mà rút kinh nghiệm đó, thì thường ở mỗi công trình là chúng tôi thường xuyên là rút kinh nghiệm. Những công trình sau là sẽ rút kinh nghiệm. Có một số các cái lỗi của cái công trình mà trong quá trình thi công là chúng tôi sẽ rút kinh nghiệm để làm công trình sau cho nó tốt hơn. Mà cái việc rút kinh nghiệm này thì bên tôi rút thường xuyên, và tôi cũng có hình đâu đó bắt chiếc những các cụ ở đâu đó gọi là rút kinh nghiệm, rút mãi không hết ạ. Thường thì bên tôi cũng đâu đó phải cố gắng là gọi là giải thích trước với khách hàng là trong các công trình kiến trúc gỗ truyền thống này thì cái việc mà sai sót hay thiếu sót gì đó thì chắc là nó rất khó tránh khỏi. Vì là đặc thù nó làm thủ công truyền thống. Còn là trong vấn đề mà thi công nó có những cái sai sót thiếu sót đó thì chúng tôi sẽ cố gắng khắc phục. Nhưng mà với kết quả những công trình thì thường bên chúng tôi cũng cố gắng tâm huyết, như các bác thấy cảm nhận là thì ít nhiều những cái công trình mà chúng tôi ở đây nó cũng là cái sự cố gắng của nhiều anh em để lên để nó được như thế này. Thì đó, tôi nghĩ là với những cái công trình mà truyền thống mà cố gắng làm cái kiểu như này thì tôi nghĩ là cái nguyên vật liệu hay những cái cây gỗ này nó cũng sẽ có một cái cuộc sống mới, mà tôi nghĩ là nó sẽ là, nếu mà gọi là nói theo kiểu ban đầu một chút đó, thì nó có thể cũng coi như là những cái di sản của các cái gia chủ hay là của những người trong đó, người dấu tay của những người thợ từ làng để lại phía sau để cho các thế hệ về sau. Thì thường những người thợ của chúng tôi thì thường cũng là gần như những người thợ mà không có bằng cấp hay không có các cái chứng chỉ gì cả, thì cũng làm theo kiểu của các cha ông. Và tôi thì cũng có hướng dẫn những anh em làm các cái đường nét để cho nó kỹ càng hơn và thiết kế sao cho nó phù hợp để vào cái công trình lên cho nó cân đối hợp lý và nó đạt được cái vẻ đẹp tổng thể cũng như trong chi tiết. Ở các công trình của chúng tôi thì chúng tôi đề cao cái tính mà đầu tiên là cái tính hài hòa tổng thể trước, sau đó vào các cái chi tiết. Mặc dù chi tiết thì nếu các bạn thấy là bên tôi làm nó tương đối là kỹ, nhưng mà bên tôi bao giờ đặt đề bài thì cũng sẽ là làm cái đề bài từ tổng thể trước, quan tâm cái tổng thể trước, sau đó mới đi vào một số các vấn đề chi tiết. Rồi, cảm ơn bạn Tràng Khờ nhé, quá tuyệt vời. Rồi, ok, mình cảm ơn. Mình cũng thanh minh một chút này, thực ra thì khen vậy thôi nhưng thực tế thì chắc là vẫn có những cái thiếu sót, chắc không tránh khỏi. Nhưng mà hy vọng thì có những cái thiếu sót thì các bạn xem cũng có thể bỏ qua, hay là cũng như một số gia chủ thì có thể bỏ qua. Nhưng mà chắc những gì mà cố gắng được thì anh em chúng tôi cũng đã cố gắng ở xưởng rồi. Còn lên công trình này có những thiếu sót, sai sót gì thì chắc chúng tôi sẽ khắc phục dần. Ở đây thì anh em đang chuẩn bị các cấu kiện xài tiếp theo. Cũng khá nắng. Rồi, xin chào 269 các bác đang xem nhé. Nếu được các bác cho giúp tôi một vài follow tiếp nha. Này, các bác mới, đặc biệt là các bác mới, nếu mà chưa follow hãy follow kênh của chúng tôi nhé. Rồi, các bác có câu hỏi thì các bác cứ đặt tiếp ở đây đi ạ. Mỗi là liên quan đến mà giá cả hay tiền nong gì đó thì thú thực là chi tiết thì tôi nghĩ là chắc là phải có cái sự tư vấn hay là hỏi các thông tin trực tiếp về giá cái công trình này thì nó dao động. Rồi các bác bằng hỏi giá đây, cái này thì giá phần gỗ nó dao động quanh quẩn cỡ khoảng độ từ 4 cho tới 5 tỷ tùy theo cái chi tiết.
Nếu mà thông tin chi tiết kỹ hơn thì bác có thể liên hệ với cái số hotline của bên mình, thì bên mình sẽ có các bạn tư vấn cho chi tiết. Đây là 2 chiếc xà đang được chuyển vào. Rồi, cảm ơn bạn Trang Khờ. Chúc các anh thợ nhiều sức khỏe và bình an trong cuộc sống, và còn nhiều những công trình mới nữa. Rồi, mình cảm ơn bạn nhé. Mình thì cũng như đôi lần chia sẻ trước là hy vọng cái nghề mộc cổ truyền có cái cơ hội gìn giữ và lan tỏa để các bạn nhiều hơn. Bá Ngọc có hỏi gỗ gì bạn? Đây chính là gỗ lim của châu Phi, cụ thể là gỗ lim Cameroon. Bác 15 phút hỏi là xưởng ở đâu? Xưởng của bên Gỗ Giang thì là ở bên Gỗ Giang thì có 2-3 xưởng. Cái xưởng chính thì là ở số 3 khu công nghiệp Tràng Sơn, Thạch Thất, Hà Nội. Đó, hoặc là các bác có thể lên map thì Google các bác tìm địa chỉ Gỗ Giang thì chắc nó sẽ ra. Tôi không biết, tôi cũng chọn với địa chỉ các mạng xã hội khác thì không biết TikTok nó có bot tương tác không. Cũng vì vấn đề mà TikTok có thể bot tương tác khi tôi đọc tên này các cái khác đã thì nhỡ may tôi có nói tránh hay là các cái thì các bác thông cảm nhé. Cái này thì nó hơi tế nhị một chút, chắc là đâu đó tôi nói chút có khi nó lại cũng tụt view. Hy vọng các bác thì giúp tôi một vài like share để nó có thể kéo cái tương tác lên. Không biết có đúng không, nhưng tôi nói sang chút chắc nó tụt view. Cảm ơn các bác nha. Ở đây thì anh em lại tiếp tục lắp chiếc xà ở phía trước. Chiếc xà này thì chính là chiếc xà ở vị trí cửa bức bảng. Xin chào 170 các bạn nhé. Cũng tụt view khá nhanh rồi. Các bác nếu được thì giúp tôi một vài like share để tôi giới thiệu tới các bác khác nhiều hơn. Bạn Trang Khờ hỏi đang ở đâu? Bên mình thì bạn đang hỏi là luôn bây giờ hay là địa chỉ văn phòng hay xưởng bên mình ạ? Văn phòng của bên mình thì ở chỗ Hàm Nghi, còn xưởng bên mình thì ở Tràng Sơn, Thạch Thất, Hà Nội. Chắc tôi nói một chút chắc nó cũng tụt, nên là nhỡ mày về vấn đề tế nhị các bạn có hỏi thì tôi có trả lời nó chưa thỏa đáng thì các bác thông cảm nha. Các bác có thể tìm Gỗ Giang thì chắc nó sẽ ra các cái thông tin về chúng tôi, số điện thoại, địa chỉ. Vào cái xe dưới xe. View cũng đang tụt khá nhanh. Nếu được các bác đang xem mỗi người bấm giúp tôi một vài like hoặc share gì đó. Còn các bác nào chưa follow thì follow kênh của tôi nhé. Bạn Trang Khờ hỏi giá dao động cho cả bộ chọn gói nhà ba gian tầm khoảng bao nhiêu? Với ba gian thì bên mình cái phần gỗ đó chọn gói là dao động quanh quẩn cỡ khoảng độ tầm từ tỷ 8 cho tới khoảng tầm 3 tỷ gì đó, phụ thuộc vào cái chi tiết quy cách và cái chạm khắc của nó như thế nào. Cái này thì tôi cũng chia sẻ chút là công trình của bên tôi thì thường bên tôi nhận chọn gói, chứ bên tôi không chắc là không bán nguyên vật liệu được như các anh em khác, nên là bên tôi nhận chọn gói một công trình theo cái quy cách thống nhất là như nào đó thì cái giá chọn gói nó sẽ là bao nhiêu tiền. Rồi giờ tôi lại cận cảnh hơn một chút nhé. Rồi để xem có thể cũng sẽ bắt đầu tăng lại. Hy vọng các bác đang xem cho giúp tôi một vài like hoặc là share để cho nó có kéo lại cái tương tác. Tiếng nếu tôi nói có bị nhỏ các bạn cứ còm ở đây nha. Rồi xin chào các bác đang xem mới nha. Ở đây thì là anh em đang lắp 2 chiếc xà. Ở giữa 2 chiếc xà này sau này thì sẽ là cái bức tam sơn.
Sau một hồi thì anh em cũng đã lắp được một số các cái cấu kiện các bạn ở đây. Tôi xin phép mà cũng gọi là ít dùng người một chút nha, thì tôi nói cũng dài. Đến những may là có đối hơi các bạn thông cảm nha. Còn các bác nào mà chưa follow kênh của chúng tôi đó thì hãy có thể giúp chúng tôi một lượt follow để tôi có cái cơ hội giới thiệu những cái kỹ thuật mộc cổ truyền để các bác nhiều hơn. Và nếu có thời gian đó các bác có thể xem các cái video mà của chúng tôi giới thiệu ở trên cái trang TikTok. Các bác có thể vào cái hồ sơ của chúng tôi đó thì sẽ có giới thiệu sơ sơ về các cái kỹ thuật chế tác mà chúng tôi đang làm, cố gắng để giới thiệu các cái kỹ thuật cổ truyền để các bạn trẻ và các bạn ở nước ngoài được nhiều hơn. Còn ở đây thì tôi phát trực tiếp để có cái sự tương tác trực tiếp với các bạn. Ôi nhầm giống rồi. Yếu nghề biết. Chắc đó, đấy anh em có báo chắc hình như chắc lắp nhầm một số các cái dấu. Thì cũng như tôi có thanh minh ở trước đó, thì trong cái quá trình lắp đặt này nó cũng có những cái sai sót, thiếu sót hay nhầm nhọt, chắc khó tránh. Vừa thấy anh em báo đâu đó lắp ở phía bên trên có cái sự nhầm lẫn đâu đó chút, chắc chút nữa mọi người sẽ sửa. Rồi lượt xem thì có đang tăng lên. Rồi cảm ơn các bác nha. Kéo lại được đâu đó tới hơn 200 các bác đang xem. Hy vọng nếu được thì các bác hãy cùng tôi chia sẻ, lan tỏa cái nghề mộc cổ truyền các cụ để lại tới nhiều người xem hơn. Ở đây thì mới lắp đặt chỉ là những cái ướm cấu kiện và cơ bản với nhau, sau đó thì sẽ có cái quá trình mà căn chỉnh chi tiết. Buổi trưa nắng sau đâu đó chắc được cỡ khoảng độ tầm 1 tiếng đồng hồ gì đó thì giờ anh em chúng tôi chắc bắt đầu nghỉ đâu đó một chút. Hoàn thiện ở đâu bạn đã quan, công trình này bên mình hoàn thiện thì ở trên Vĩnh Phúc. Rồi chào 272 các bác đang xem nha. Hy vọng nếu các bác nào chưa follow thì các bác cho giúp mình một follow và tìm hoặc chia sẻ gì đó. Đây chính là phần mà chạm khắc kẻ hiên. Ở đây là cấu kiện kẻ hiên. Còn bác nào mà chưa follow thì hãy follow kênh của mình nha, chia sẻ giúp mình để mình có cái cơ hội giới thiệu nghề mộc tới nhiều bạn hơn. Ở đây chính là cái bộ vì kể chuyện. Còn ở cái phần bên đằng chỗ Bức Thuận ở đây thì là kết cấu là trồng rường. Đây mọi người đang lắp dở ở đây. Rồi xin chào các 300 các bác đang xem nha. 300 này mấy rồi bác sáng tăng công trình đẹp quá anh ơi. Rồi mình cảm ơn bác nha. Chắc nó mình cũng bằng sự cố gắng của anh em mình thôi thì hy vọng là nó cũng sẽ có thể có cái chất lượng tốt, kỹ thuật tốt. Còn chắc nó thiếu sót chắc vẫn có, cũng như tôi vừa còm lại anh em lắp vậy thôi, nhưng mà trong quá trình lắp đặt này vừa mới lắp xong xuống dưới này thấy đâu đó hình như anh em có báo đâu đó có lắp nhầm vị trí chút cái xà, chắc chút nữa sẽ đảo lại cái đầu. Bây giờ tôi quay ra chỗ anh em nghỉ một chút nha, tôi sẽ trò chuyện với anh em tiếp. Có gì đó các bác cứ đặt câu hỏi tôi sẽ giải đáp các bác. Thôi tranh thủ kiếm đẩy. Đây là chỗ phần nguyên vật liệu mà anh em chúng tôi tập kết. Bác Sáng Tăng hỏi công trình này nhà hay chùa. Công trình này thì là một công trình nhà thờ Gia Tiên mà. Đâu, có cho anh xin cái. Nắng. Tôi xin phép anh em dừng một chút xíu nha, làm cái kem.
thoảng có cơn gió ạ, nó mát. đừng có con gió. Có gió nhiều cái thì cho nó mát, đỡ. Không có gió. Đây là phải bay rồi, chỉ có gió nhưng hôm qua nó bay rồi thì nó ngừng rồi. Đấy, có gió đấy để mát ông nhỉ? Đấy có cơn gió để mát à? Bắt đầu chuẩn bị dịu hơn được một chút rồi đấy nhỉ. Có gió, có gió. Đấy, cái ghế đây này. Cho là mình hai đây. Chị vừa mua đấy. Nghỉ một chút xong vào tiếp tục. Chị mua đây để đưa cho anh Thượng ở dưới. Cắn luôn, nhớ cắn. Bây giờ là nhầm cái dưới cái trên. Cái trên thôi. Bây giờ quay đầu cái trên thôi gì? Thì xong tháo cái trên xong quay đầu. Cái dưới để nguyên. Được quay được một cái quê này anh em này. Nhầm đi sửa. Mồ hôi nó nhỏ rồi giống nhìn thấy dấu. Nắng quá mồ hôi nhỏ lên mất dấu à? Mất dấu. Vừa mất thấy chị không mua được mấy cái cong nhựa. Nghĩa thì thực về nhớ mua cái cong nhựa em ạ. Có phải làm đúng để cắt cái kia rồi là cái không bắn rồi. Nắng quá lên mồ hôi vào mất dấu. Nghĩ hay phết. Thôi chiều cố chỉ nhầm thế thôi, đừng để mồ hôi làm mất dấu nữa. Từ này anh cứ phơi ra khoảng 10 phút là nắng ấy ạ. Ngâm vào chậu sáng mai phơi lên là có mỗi bộ 10.000 rồi. Đấy, anh làm tất. Ôi, ăn kem xong lại thèm nước. Thằng này lại đổ rồi. Nắp men lắng lên trông màu gỗ đẹp phết. Càng nhiều càng đổ mùi. Nó khát. Anh khó. Lắp được gần 2 gian này. Chưa mà thì 2 giờ thì gọi đây thì ngồi ở nhà anh. Lâu 3 gian giữa này mà. 2 gian hồi. Các bác chờ tôi một xíu nữa, xong đến giờ anh em sẽ bắt đầu tiếp tục. Tôi sẽ tiếp tục vào cái phần mà chi tiết lắp đặt tiếp. Đây, khổ quá. Đúng 3 ngày nắng nóng. Anh em đang ngồi nghỉ, các bác có câu hỏi gì cứ đặt ở đây, tôi sẽ trả lời các bác nhé. Không phải thu mục. Đi là nằm nghe yếu thế. Thử ơi, theo chị nhé, ngày mai ấy, cứ để một thùng đá cái gì em kìa. Còn nước ấy thì để ngoài, ai xúc đá xúc nó đỡ lẫn người đấy. Đá uống nước là không phải. Còn lúc đấy thì lúc thì mọi người chút vào cốc. Em mua thêm mấy cái cong nhựa. Thế thì Mai tối về em mua mai đấy thì mua đá để trong ôm. rồi, ai đó thế thì mọi người Đúng không anh Chắc? Đúng. Đấy, ông này vui tính. Bác Nguyễn Văn Thuấn hỏi nhà làm bằng gỗ gì? Đây chính là gỗ lim của châu Phi.
Cụ thể ở đây thì là nước lim của nước Cameroon. Ngồi đi. Nóng quá. Như mọi người hay gọi thì là lim của Nam Phi đó. Nhưng mà bên tôi thì chắc là một là gọi chung là của châu Phi. Hai là sẽ chính xác cái tên của nước mà khi chúng tôi thực hiện, chúng tôi mua được chọn cái nguồn gỗ nó là của nước nào. Đây phải nhắc là em giấu cho cẩn thận rồi kìa. Xoay một cái rồi, cái dưới xoay rồi nó nhầm là khó nhắc. Bác Nguyễn Văn Thuận hỏi thế thì hết nhiều tiền lắm bác. Cái này thì chắc cũng mình nghĩ nó cũng phù hợp với cái giá trị của nó. Xà dưới người còn cầu xà trên và cẩu lên quay được cái cẩu. Cái này thì ít hay nhiều thì thú thực là nó cũng phù hợp tùy từng với cái khả năng và cái nhu cầu. Thì bên mình cũng thường xuyên thực hiện một năm chắc cũng vài công trình. Cái này bác Mai Văn hỏi, bác Mai Văn 5738 hỏi nhà này một loại gỗ hay nhiều loại gỗ. Cái này thì công trình này có một loại gỗ thôi bác, là gỗ lim của châu Phi. Cái lim này thì thường là bên Gỗ Giang thực hiện thì là cũng làm về chọn cái chất. Trong qua cái chất của nó đây thì nhiều người cũng lầm tưởng về cái gỗ lim của Lào. Thương mà uống rượu rồi lai đổ tất cả thương thành như vậy. Thường thì cái quan niệm làm nhà gỗ như tôi thấy ở một số cái vùng như là ví dụ như ở vùng một số tỉnh như tôi có đi đã tới Thanh Hóa thì mình có cái quan niệm làm là nhà tránh một loại gỗ. Nhưng mà tuy nhiên ở vùng Hà Tây thì tôi không thấy cái quan niệm đó. Gọi là một số và cái quan niệm là tránh làm nhà độc mộc đó. Nhà có thể sẽ chọn hai loại gỗ tránh nhà độc mộc, có thể sẽ chọn một số các cấu kiện khác bằng chất liệu gỗ khác. Nguyễn Văn Tuấn hỏi hoàn thiện đi cũng phải mấy trăm triệu tiền công. Cái này thì bên Gỗ Giang nhận chọn gói cũng không nhận bóc tách phần công nên là cũng không chưa cái thống kê cụ thể cho cái chi phí cái nhân công riêng. Thường thì sẽ là công trình chọn gói như thế này, nó là bao nhiêu tiền. Giống như các bác mua một cái xe ô tô á, cứ vậy. Thì thường cũng sẽ không bóc tách riêng ra là cái lốp hay gì đó, mà phần cơ bản là như thế này. Các bác có thể lắp các phần đá, các phần phụ kiện khác tùy theo từng cái cụ thể sẽ có một cái riêng. Nhưng cái phần gỗ sau khi đã thống nhất được cái quy cách này, kích thước này, chạm khắc nó như nào này thì sẽ có một cái giá chọn gói. Bác Tuấn Anh hỏi cái này mấy gian. Cái này thì công trình này là nhà gỗ có 5 gian. 5 gian thì cái nhà này thông số kích thước cơ bản của nó là lòng nhà đâu đó khoảng tầm 6m2, hiên khoảng 2m. Thực ra cái này lòng khoảng 6m2 nhỉ? Đúng không? Rồi 621, 623 gì đó. Hiên thì đâu đó quanh quẩn gần 2m, 1m95, 1m97 gì đó. Đó, gian thì cái công trình này là gian giữa là 3m01, gian bên cạnh 2m99. Gian biên này bao nhiêu thực nhỉ? Gian biên 3m01. Gian biên 3m01 bằng gian giữa. Gian biên 301, gian biên 299. Gian biên thì là 301. Thì coi như là gian biên là 2m99. Coi như gian giữa với hai gian ngoài cùng là bằng nhau 3m01. Vâng, bác Nguyễn Văn Tuấn mà thợ lon bây giờ làm nhà kể truyền thế này không làm được. Anh em làm nghề thì cũng ít dần bác. Cái này nếu mà không có cái sự gìn giữ tiếp nối thì cái nghề này chắc cũng chỉ mất trong một thời gian ngắn nữa thôi. Cái này mất thì tôi nghĩ cũng phí, thì cũng mất nhiều đời mới có được cái nghề này. Bạn Nguyễn Bình hỏi tổng chi phí này thì tổng chi phí nó cũng gồm rất nhiều các thứ bác ạ. Đá này, thậm chí công trình thực ra chưa làm xong còn chưa biết được chi phí nó hết là bao nhiêu cơ. Thì còn phần đá này, còn sân vườn này, còn đồ thờ này, còn các cái thứ kia nữa, nên là nó phụ thuộc rất nhiều thứ ở đó nữa. Ngói ra sao, chất liệu gì, lợp như thế nào, đắp vẽ như thế nào,
đá lát lên ra làm sao, gạch hay đá hay là gốm. Nên là cái giá thì thường là cái giá nó có cái giá của theo cái từng gói. Như phần gỗ thì Giang có vừa chia sẻ đó, thì cái gỗ nó dao động quanh quẩn làm trong cỡ khoảng độ tầm 4 tới 5 tỷ gì đó. Tính dựng xong nhà gỗ. Vâng, cái này thì phần gỗ bên Giang làm là nó dao động quanh quẩn đâu đó tầm gần 5 tỷ các bạn. Còn giá của các cái phần khác thì chắc là nó sẽ theo cái chi tiết cụ thể riêng. Giá của phần gỗ này nó cũng phụ thuộc vào đó cái quy cách như thế nào nữa này, chạm khắc ra làm sao này, làm đủ hay trốn, nhiều hay ít, cấu kiện. Sau một hồi thì buổi đầu giờ chiều ra nắng gắt thì giờ thì nó cũng dịu dịu hơn một chút. Chút nữa anh em lắp đặt thì tôi cũng sẽ vào trong, các bác mà mới xem nó sẽ có thể sẽ xem được một số các phần mà chi tiết ở phía bên trong nó như thế nào. Sau một thời gian lắp đặt thì hiện giờ ở đây là cấu trúc chúng tôi lắp đặt đã lên được 2 gian, còn lại là nó đâu đó là 3 gian nữa. Thì ngôi nhà này là có 5 gian. Và ở phần lắp đặt ở đây thì chúng tôi mới lắp đặt những cấu kiện phần cơ bản, kết cấu của ngôi nhà. Công trình này thì chúng tôi là cất lót và lấy ngày ở năm ngoái. Hôm nay thì chúng tôi mới quay tiến hành trở lại để lắp đặt tiếp. Cũng sau mấy tháng. Ở thời điểm trước Tết năm ngoái thì chúng tôi cất lót là lấy ngày cho công trình này. Cho anh xin một cốc nước này. Được đã. Nước lọc này. Rồi cho anh ít đá. Xíu nữa thì anh em chúng tôi sẽ lại tiến hành tiếp tục. Nếu các bác mà mới vào kênh của tôi đó thì có thể follow kênh của chúng tôi nhé, để không bỏ lỡ các cái video mà chúng tôi giới thiệu về các công trình kiến trúc gỗ truyền thống cũng như các cái nghề mộc truyền thống, các kỹ thuật mộc truyền thống mà chúng tôi gia công chế tác trong quá trình thực hiện. Nếu các bác có thời gian, các bác có thể vào trong cái trang cá nhân của chúng tôi ở trên TikTok đó, trang chủ đó, các bác sẽ xem các cái video mà chúng tôi gia công và chế tác, trong đó cũng có cái quá trình gia công chế tác của cái công trình này đó, thì các bác có thể sẽ hiểu rõ hơn về cái quá trình gia công chế tác của một cái công trình nhà gỗ truyền thống. Hiện giờ thì trên đó chúng tôi giới thiệu nhiều về cái quá trình mà gia công chế tác và cũng chưa giới thiệu được nhiều về cái quá trình hoàn thành của các cái ngôi nhà. Thì hy vọng là trong thời gian tới tôi sẽ có thời gian mà giới thiệu về các cái công trình khi hoàn thiện nó được cái hơn. Trong các công trình chúng tôi thực hiện cũng có nhiều công trình cũng khá ấy, nhưng mà thường thì chúng tôi cũng ít giới thiệu được ở trên mạng xã hội. Các khách hàng của chúng tôi thì thường cũng là những người mà cũng có lẽ là cũng kín tiếng, cũng ít ồn nào, nên là thường thì cũng không muốn giới thiệu công trình ở đâu đó nó ồn nào. Những công trình mà như chúng tôi đang thực hiện thì thường là cũng với những cái tâm nguyện của gia chủ, là những cái di sản, là một cái tâm nguyện của đời người để cho con cháu về sau đó, hay là của cái dòng tộc dòng họ gì đó là dựng để lại cho con cháu về sau.
ở những công trình này cũng là cái sự mà gửi gắm của gia chủ cũng như của mà anh em tổ thợ của chúng tôi. Muốn những cái công trình này nó chính là những cái dấu ấn mà để về sau, nên là cũng muốn những cái công trình này đó thì nó là sự tâm huyết hay là hội tụ nhiều cái yếu tố mà tinh hoa của các cái làng nghề ở Việt Nam. Mộc thì có Tràng Sơn và một số anh em ở các cái làng nghề khác, và một số các anh em làng nghề các mảng khác như đá, gốm. Đá thì có một số anh em ở đâu đó Ninh Vân, Ninh Bình. Gốm thì chúng tôi có một số cái sản phẩm ở một số các nghệ nhân hàng đầu ở Việt Nam từ Bát Tràng. Nếu các bác có thể tìm hiểu trên mạng thì các bác có thể sẽ thấy một số các cái đường nét và chi tiết các cái công trình của chúng tôi. Nó cũng là kết hợp nhiều cái tôi cũng cố gắng là gần như là hội tụ những cái tinh hoa của các làng nghề của Việt Nam trong các công trình của chúng tôi đó. Rồi, sau một hồi nghỉ ngơi thì tất cả chúng tôi và anh em cũng bắt đầu chuẩn bị tiếp tục. Anh em chúng tôi cũng chuẩn bị bắt đầu tiếp tục. Các bạn chuẩn bị tiếp tục theo dõi nha. Rồi, các bạn mà mới theo dõi thì có thể sẽ theo chân chúng tôi sẽ vào công trình để mà xem cái công trình nó được cận cảnh hơn, quá trình lắp đặt tiếp theo. Rồi, xin chào 91 các bác đang xem nha. Các bác cho tôi giúp một vài follow cái xe đấy ạ, để hy vọng là nó lại đề xuất tiếp lên để tôi có thể được giới thiệu các bác các cái thông tin nó tới được nhiều người hơn. Có, xin một cốc nước nữa để tiếp tục. Các bác chờ tôi một chút xíu nha. Bây giờ đứng ở trong nắng cũng khá nhiều nên cũng khá khát nước. Có trong khoảng độ tầm các bác được xem đây có các bác nào làm nghề mộc không ạ? Hay là có các bác nào đến từ Thạch Thất cùng địa phương với tôi không ạ? Rồi, giờ tôi sẽ tiếp tục vào bên trong công trình để giới thiệu với các bác nó cận cảnh hơn nha. Rồi, như tôi vừa chia sẻ đó thì trong cái quá trình lắp đặt ở đây nó cũng có cái những mà sự thiếu sót, thậm chí là cái nhầm dấu. Anh em chúng tôi vừa có đùa đó là mồ hôi ra nhiều quá nên nó nhầm mất dấu đấy. Tất nhiên đấy là nói vui thôi, nhưng mà trong cái quá trình mà lắp đặt như này thì thực tế là nó cũng có những cái thiếu sót. Thì đây là chúng tôi vào để check thôi. Ở trong là có hình như chắc đâu nhầm dấu của một cái xà. Ở đây thì chúng tôi bắt đầu điều chỉnh lại. Nếu có những cái có lắp nhầm rồi thì chắc là có lắp tiếp nó cũng sẽ không lắp được. Vì lắp vào nó sẽ không kín và nó không vào hết được. Nên là nếu có nhầm thì muốn lắp tiếp thì chắc cũng sẽ khó. Rồi, đây là tiếp tục ở chỗ mà hiện trường. Của anh Thượng chưa có dép à hả anh? Của anh chưa có dép kia như các ông. Rồi bác Nguyễn Văn Thuấn bác về ở Hà Tây. Vâng đúng rồi, Hậu Giang thì là ở Hà Tây ngày xưa, giờ là Hà Nội bác. Đây thì ở đây là anh em đang chỉnh lắp lại chiếc xà. Xà đây thì như tôi có vừa đùa đó, hay một số anh em đùa đó là gọi là mồ hôi là mất dấu đó, lên lắp nhầm. Thì đây cũng chính là một cái thực tế. Tôi thì tôi cũng hạn chế là hay nói quá hay là gì đó, mà thực tế nó có như thế nào thì tôi cũng cố gắng để nó truyền đạt một cách mà trung thực và chân thật nhất. Còn trong cái lĩnh vực này thì thú thực với các bác là cũng tôi có chia sẻ lên, cũng nhiều anh em chê này hay là gì đó thì tôi cũng với tôi thì những cái đó nó cũng là cái bình thường, cũng không ai mà có thể mạnh miệng vào đâu đó mình làm nó hoàn hảo hết được. Nên hy vọng các bác mà trong cái sản phẩm của bên chúng tôi đó thì các bác cũng phần nào đâu đó là cảm nhận được những cái đường nét mà của bên chúng tôi làm. Rồi giờ nếu trong các bác xem đây có các bác mà vào sau chưa xem tới các cái đường nét các chi tiết hay là các cái của chúng tôi đó thì tôi sẽ lại gần hơn một chút nữa để tôi giới thiệu cho các bác mà xem sau nhé. Các bác chờ tôi 1 phút tôi đi vào từ bên trong.
Chàng của tao lúc nãy ở đâu tao mài khác. Ở đây tôi vào phía bên trong để các bác cảm nhận một số các bác mà nếu mà xem sau chứ thì các bác cảm nhận một số các cái đường nét của chúng tôi. Đây chính là một số cái đường nét chạm khắc chi tiết của chúng tôi. Đó, các bác xem các bác cũng sẽ có những cái cảm nhận. Nếu các bác có cảm nhận gì các bác có thể cứ comment ở đây. Còn về gỗ như anh em có hỏi đó thì vì sao tôi nói đây thực tế đây tôi cũng chia sẻ trung thực đây không phải là gỗ lim Nam Phi mà chúng tôi chỉ gọi là lim của châu Phi, hay nếu mà cụ thể rõ nữa thì cái này đây chính là lim của Cameroon. Thì đây chính là gỗ lim chúng tôi làm là của Cameroon, không phải của Nam Phi các bác nhé. Rồi cảm ơn bác Hà Thuấn. Ở đây thì rồi cũng chia sẻ với bác Thuấn thì chắc vừa mới vào thì công trình của bên Gỗ Giang thì thường làm là không đề cao cái yếu tố mà gỗ mà nó khủng này, hay to này, hay là quá thì quý này, mà thường bên Gỗ Giang sẽ đề cao cái yếu tố mà đầu tiên là yếu tố hài hòa tổng thể trước, tỷ lệ giữa các cấu kiện nó phải hài hòa, sau đó từ cái tổng thể có được cái sự cân đối hài hòa trước, sau đó mới bắt đầu đi mổ xẻ và các vấn đề chi tiết. Thì đây thì từ tổng thể các bác có thể thấy cái phần mà kẻ truyền của bên Giang nó có cái sự thanh thoát, nó cũng một phần nào là rút kinh nghiệm từ những cái công trình trước mà bên Giang thực hiện. Hồi đầu đấy thì thú thực các bác công trình là cũng chưa được rút nhiều kinh nghiệm, cũng có những cái bất cập. Sau mỗi công trình rút đi một phần. Bác Simon hỏi giá bao nhiêu muốn làm ạ? Cái này thì cái giá của công trình này nó làm dao động trong quanh quẩn phần gỗ nó cỡ khoảng độ tầm từ đâu đó 4 cho tới 5 tỷ với một cái công trình kiểu như thế này. Tất nhiên đây công trình này thì chưa xong, nó sẽ còn nhiều phần hạng mục khác nữa. Nếu các bác mà quan tâm tới các bác có thể liên hệ cái số hotline của bên Gỗ Giang ở trên phát trực tiếp này. Thì như tôi có nói trước là tôi chia sẻ thông tin có thể sẽ dính là TikTok họ bot tương tác gì đó, thì tôi phiền cho các bác một chút là các bác có thể tìm thông tin về Gỗ Giang, thì ở đó sẽ có cái số điện thoại liên hệ, và các bác liên hệ với cái số điện thoại đó, hoặc các bác inbox cho tôi sẽ nhấn cho các bác cái thông tin các bác liên hệ trực tiếp với bên tôi sẽ tư vấn và thông tin cho các bác. Bác hỏi Simon có làm chùa chưa ạ? Chùa thì bên Giang chưa. Chùa thì thú thực là bên Giang chưa có cơ duyên để thực hiện. Bên Giang thì thường thực hiện các cái công trình của tư nhân là nhiều. Trong đó đây cũng có 1-2 cái đình xinh, nhưng mà tuy nhiên thì các công trình bên Giang làm các công trình của tư nhân là chủ yếu. Rồi, cảm ơn bác Simon. Có gì bác cứ liên hệ với số trực tiếp hotline của bên Giang sẽ có người tư vấn cho bác chi tiết nhé. Vì một số thông tin mà không giới thiệu trực tiếp qua đây được nó hơi bất tiện, thì các bác thông cảm giúp nhé. Ở đây thì anh em tiếp tục lắp đặt sau khi đã chỉnh sửa cái phần mà lắp đặt do gọi là anh em nhầm dấu, thì anh em đã lắp đặt lại là tương đối ok. Rồi tôi bắt đầu giới thiệu một số thêm các cái thông tin về chuyên môn để anh em nào có thể quan tâm thì sẽ làm sâu hơn. Rồi bác Simon làm chùa ở đảo, ok, cái gì là bác liên hệ bên Giang. Ở đảo thì như bên Giang có chia sẻ có một cái bên Giang cũng làm ở đảo đâu đó ở Vinpearl Nha Trang, có cái khu vườn Nhật đó là của bên Giang làm. Nếu các bác mà cái đó thì đó chính là cái công trình ở bên Giang thực hiện, là nó có lẽ đấy là cái công trình mà nó không phải của tư mà được mọi người biết đến nhiều hơn, chính là cái công trình mà vườn Nhật ở Vinpearl Nha Trang. Ở đây thì trong quá trình lắp đặt thì vào cụ thể thì ở phía dưới chân cột, giới thiệu các bác một chút. Chân cột ở đây thì hiện tại do chưa lắp đặt chính xác nên là chúng tôi có kê những cái miếng gỗ phía bên dưới này, miếng gỗ ở phía bên dưới này là chúng tôi kê để nó cách chân cột lên, còn cái khoảng hở để mà sau này chúng tôi lắp đặt là chúng tôi có thể có cái điểm mà nhét cái xà cầy vào đó để đẩy di chuyển căn chỉnh cái vị trí chân cột.
Mà khi tôi đặt cách lên như vậy đó thì quá trình đút cái xà cầy vào đó nó sẽ không bị sứt cái chân cột nhiều và cũng như hạn chế sứt cái đá. Đó, thì tôi cũng giải thích một chút là vì sao ở dưới chân cột này là nó có một cái phần mà là lắp cách lên như vậy, chưa chốt chắc là vì lý do đó. Đây, trước khi lắp đặt thì đây chính là cái phần mà chúng tôi đã kê sẵn những cái như này đấy, để mà sau khi đặt chân cột vào cách có cái khoảng hở phía bên dưới là để chúng tôi căn chỉnh chân cột về sau. Sau khi chúng tôi lắp đặt hết căn chỉnh được chính xác rồi thì chúng tôi sẽ chỉnh cái chân cột nó vào vị trí mà nó chính xác, và lúc đó thì nó sẽ được chuẩn xác hơn. Ở đây thì là quá trình lắp đặt thì đâu đó mới là lắp đặt những cái cấu kiện cơ bản đây, còn có cái trình căn chỉnh sẽ phải diễn ra trong một thời gian nữa sau. Bác Simon làm chùa là ở đảo nào ạ? Đây là anh em đang lắp đặt một chiếc cột ở phía hiên, gọi là chiếc cột hiên. Cột hiên này là có vị trí ở ngoài hiên, ở phía trước của ngôi nhà. Hiên của công trình này thì chúng tôi làm là nó có thông số là đâu đó 1m97 gì đó, là từ tim cửa bức bàn ra tới hết cái bậc đầu tiên. Từ tim cửa bức bàn ở vị trí này, đây chính là vị trí mà chỗ sẽ là tim cửa bức bàn, và tới hết cái bậc đằng trước là sẽ phía đằng trước này. Đây là phía đằng trước, ở phía trước này sẽ có cái bậc ở đằng trước này. Đó, đi tới phần ngoài này là cái phần hiên của chúng tôi là nó đâu đó cỡ khoảng tầm 1m97, coi như 2m gì đó. Còn lòng nhà của công trình này ở phía bên trong là từ cái bức bàn đến phần tường hậu kia nó cỡ khoảng tầm 6m2, 6m21 rồi. Còn gian thì tôi có vừa chia sẻ đó là gian sữa là 3m01 phân, và gian biên là 2m99, và hai gian này nó buộc là 3m01. Đây chính là chiếc kẻ. Rồi các bác giờ thì người xem còn tọt xuống gần 54 người. Hy vọng các bác giúp tôi một vài like video, tôi sẽ cố gắng chia sẻ các bác nhiều thông tin hơn. Các bác giúp tôi một vài like video này. Đây thì chính là cái cấu kiện kẻ hiên. Đây có thể coi là cái cấu kiện mà ấn tượng gần như là nhất của cái ngôi nhà ở phía đằng trước. Phía trước nhà có cấu kiện nào mà quan trọng và ấn tượng nhất thì tôi đánh giá đó chính là chiếc kẻ hiên này, là cấu kiện mà tiếp xúc với cái người xem từ phía hiên, phía bên ngoài đầu tiên, và có chạm khắc thì là cũng là tương đối tinh xảo. Rồi bác Nguyễn Thành BG hỏi sao chân cột lại đặt hai thanh gỗ để làm gì, thì tôi giải thích lại ở đó tôi có vừa chia sẻ xong đó. Hay chờ tôi một chút xíu xong tôi sẽ chia sẻ lại với bác Nguyễn Thành nhé. Đây đang lắp đặt cái kẻ hiên, thì tôi giới thiệu về cái kẻ hiên này tiếp một chút, xong tôi sẽ giải thích về tại sao dưới hai cái chân cột đó lại đặt hai miếng gỗ. Tôi cũng vừa giải thích khá cặn kẽ đó. Có thể các bác thấy một số người sẽ không đặt cái đó, nhưng mà xong tôi sẽ giải thích cho một chút cái lý do mà bên tôi đặt. Đây chính là cấu kiện mà kẻ hiên. Đây, các bác có thể trong. Còn bác nào mà chưa follow có thể follow kênh của chúng tôi đấy ạ. Tôi hy vọng là giới thiệu được cái nghề mộc của cụ tới nhiều các bác hơn. Đây là cái kẻ hiên sẽ liên kết mà hai chiếc đỉnh ngọn cột với nhau, là cột của hiên và cột con. Đây đã được đang đặt vào ướm cơ bản rồi. Giờ tôi quay lại một chút là bác Nguyễn Thành BG có hỏi là tại sao ở dưới chân cột lại đặt hai cái thanh gỗ này, đúng không? Bác Nguyễn Thành BG còn ở đây không? Nếu bác còn thì bác còm mà đây giúp để tôi thông tin tư vấn cho bác. Nếu bác còn bác có quan tâm thì tôi sẽ chia sẻ thông tin. Còn nếu không, bác không còn ở đây thì tôi sẽ giới thiệu tiếp cái phần phía bên trên kẻ hiên. Ok rồi bác, ok. Thế để tôi giới thiệu một chút nhé, là vì sao ở các cái chân cột này tại sao lại đặt hai cái miếng gỗ, các cái miếng gỗ ở đây, ở đây có đặt hai miếng gỗ.
Đây, các cái chân cột bên tôi có đặt như vậy đó là vì ở đây trong quá trình mà lắp đặt đó, chúng tôi lắp đặt đây, sau này chúng tôi sẽ còn căn chỉnh, mà chúng tôi đặt ở đây cái miếng gỗ như này đó, để giữa cái phần đá này với cái phần chân cột nó có một cái khoảng cách. Sau này thì chúng tôi có lắp đặt xong chính xác, chỉnh sửa được nó chính xác đó, thì chúng tôi có thể đút cái xà cầy vào phía bên đó nó được một cách dễ dàng hơn, và chúng tôi căn chỉnh nó sẽ dễ hơn. Nếu tôi không đặt cái phần như vậy đó, thì sau này mà nếu chúng tôi muốn chỉnh các cái chân cột đó vào vị trí chính xác đó, thì các bác hình dung là sẽ không đút được xà cầy, hoặc là đút rất khó vào đó, cố để binh thì nó sẽ mẻ cái chân cột đó. Thì đó chính là cái lý do mà để chúng tôi căn chỉnh cho chân cột nó hạn chế bị vỡ hay sứt mẻ các cái chân đá cũng như cái đít của cái cột gỗ đó. Đó thì bác Thành có hiểu cái lý do chưa ạ? Cái này thì là thú thực là tôi cũng có học một số các anh ở trong làng tôi làm tương đối tốt, tôi thấy cái này tương đối hay. Ở chứ hồi xưa thì bên tôi cũng không có vậy, nhưng có một số anh thợ cả ở trong vùng của chúng tôi thì có dùng cái đó, thì tôi thấy cái hay là tôi có áp dụng đó. Rồi bác Luận 6768 hỏi gỗ này bao nhiêu mét khối vậy. Cái này thì rất tiếc bên mình không bán gỗ theo khối nhé, cũng như mình giải thích trước đó. Nên là nếu mà gỗ này thì mình nghĩ là chắc các bên bán nguyên vật liệu chắc bán chắc sẽ có cái giá nó tốt hơn, vì bên mình thì thường là bán công trình là nó chọn gói, chứ không nhận bán theo khối, chứ không bán khối được. Vì thực tế là thì bên mình là rất tiếc là thường là không kinh doanh về nguyên vật liệu, nên cái giá gỗ này thì mình nghĩ là các bên anh em về bán gỗ ở cả Hải Phòng hay đâu đó các xưởng gỗ kia tư vấn về giá cả, về cái giá khối gỗ chắc là sẽ tốt hơn. Nhưng đâu đó lim châu Phi thì tôi thấy là dao động còn cỡ khoảng tầm từ ngoài 30 triệu cho tới hơn 40 triệu tùy theo chất lượng. Đó là cái giá gỗ thành khí. Còn thực tế bên tôi làm với chất lượng bên tôi thì những cái phần cấu kiện khó này bên tôi thấy là nó khá là tốn, và thường đối thực là làm theo các cái giá như anh em kia thì chắc bên tôi không làm được. Thực ơi, thử ngắm xem cái kia xem ấy như nào cả. Có gì trước cái nhé. 10 ngắm xem cái xem là xử lý cả. Đấy, trong quá trình lắp đặt thực tế thì cũng có những cái mà chúng tôi sẽ phải điều chỉnh thực tế ở đó. Rồi cảm ơn bác Luận nhé. Trong quá trình mà trả lời của tôi có những gì mà nó chưa thỏa đáng thì các bác cũng thông cảm giúp nhé. Vì cái này thì thú thực là cũng vì những lý do mà do bên tôi không phải kinh doanh gỗ, nên là cái giá nguyên vật liệu gỗ có thể nó sẽ không được chính xác. Thì thường là bên tôi làm công trình thì là nó theo kiểu là làm chọn gói. Ở đây chính là cầu biển Kẻ Hiên. Bác Màu Lâu Nguyễn hỏi gỗ gì thì rồi tớ cũng nhiều người mới vào, chắc bác mới vào. Thì cái gỗ này là chính là gỗ lim của châu Phi, cụ thể là gỗ nếu mà tên nước đó, thì là nước Cameroon. Ở đây thì không phải là gỗ lim Nam Phi, thì nhiều người thì nói chung một cái là gỗ lim Nam Phi thôi. Còn nếu gọi chung thì bên tôi sẽ gọi là lim của châu Phi, thì tôi nghĩ là nó sẽ chính xác hơn. Còn mà cụ thể chính xác thì nó tùy thuộc vào cái lô gỗ mà chúng tôi mua. Thường chúng tôi sẽ chọn chất là tương đối là nếu các bác mà đi làm việc với gỗ, các bác có thể tìm hiểu một số bên bán gỗ ở ngoài miền Bắc thì cũng sẽ biết cái tiêu chí chọn gỗ của bên tôi. Thường thì bên tôi cũng có một số cái yêu cầu nó cũng khá là kỹ. Nên cái chất gỗ của bên chúng tôi các bác có thể trông thấy là nếu trong qua các bác có thể thấy nó cũng có phần nào khá giống với cái lim của Đông Nam Á của mình. Một số người mới đến trường chúng tôi đi trong qua thì tưởng cái gỗ lim chúng tôi làm là nó của Lào gì đó, nhưng mà thực tế thì cái gỗ này không phải. Gỗ này thì là của Cameroon. Đây là cái chất gỗ của chúng tôi. Đó. Rồi bác Nguyễn Thành mới hỏi đây có phải kiểu nhà kể chuyện không? Vâng, đây đúng là kiểu nhà kể chuyện. Đây chính là cái nhà kể chuyện, thì phần phía trước là kẻ, phía bên sau là bẩy. Đây, phía bên sau các bác thấy kia đó thì nó là chính là cái bẩy. Thì các cụ gọi là nhà tiền kẻ hậu bẩy đó, thì phía trước là phần kẻ cong này. Và kẻ truyền thì là kẻ truyền, Giang cũng giới thiệu với bác Thành thêm một chút là cái nhà kẻ truyền thì
nó chính là cái nhà mà là gồm các cái kẻ nó liên kết truyền với nhau từ dưới phía lên trên. Đây ví dụ cái phần mà tay tôi chỉ ở đây, cái đây chính là cái phần mà kẻ hiên, truyền lên đây là cái kẻ ngồi ở đây, và truyền vào tiếp phía bên trong này là ở chỗ vị trí đây, truyền đến tiếp đây chỗ này, đây chính là cái kẻ chim. Thì cái nhà kẻ truyền bác cứ hiểu là cái nhà kẻ truyền là gồm các cái, là cái nhà có kiểu kết cấu gồm các cái kẻ là truyền với nhau, đó thì gọi là cái nhà kẻ truyền. Truyền này đó thì thú thực nếu mà tìm hiểu một kỹ đó, các bác có thể xem ở trên các cái một số các anh em khác đó, thì họ gọi, tôi cũng giải thích cái này thì nó hơi gọi là sâu lan man về chuyên môn nhé. Nếu các bác quan tâm thì tôi chia sẻ tiếp nhé. Cái này thì cái nhiều người biết là nhà truyền là nhà kẻ truyền TR đó, nhưng mà anh em chúng tôi có đào sâu tìm hiểu kỹ một chút đó thì thấy cái mà truyền đó là cái nghĩa truyền này là truyền CH thì có lẽ là sẽ là cái đúng hơn. Vì cái truyền này là cái truyền mà các bác trông thấy được từ cái kẻ này là truyền đến cái kia, các bác trông thấy bằng mắt được, cái này nó truyền đến kia tương đối rõ ràng đó. Thì cái truyền đó nó nghĩa là truyền kiểu như là mình truyền bằng cái giống như mọi người chơi bóng truyền đó. Còn cái truyền mà theo kiểu truyền nối tiếp theo kiểu mà không nhìn thấy được đó thì nó là TR. Thì anh em chúng tôi có tìm hiểu nghiên cứu thì thấy cái truyền này có lẽ là để mà cho chính xác là phù hợp hơn thì nó chính là cái truyền CH, thì có lẽ là nó sẽ sát thực hơn, nó sẽ gần với nghĩa chính xác của nó hơn. Vì truyền kia đó thì nó kiểu như là truyền nối hay là truyền thống đó. Thì nghe có vẻ nó cũng rất là phù hợp với cái thể loại nhà này, nhưng mà nếu một sẻ cho nó về cái bản chất, cái cấu tạo của nó đó thì có lẽ là cái truyền mà mình nhìn thấy được, sờ thấy được đấy, thì nó chính xác hơn là cái kiểu mà truyền thống hay truyền nối kia. Thì ở trên một số các cái bài báo hay là các cái tạp chí vừa rồi có viết về cái này đó, thì tôi thấy cũng anh em cũng có cập nhật dần. Nếu các bác mà có đi máy bay vừa rồi có xem là cái tạp chí Heritage trên Vietnam Airlines đó có viết về chúng tôi cái nghề làm nhà gỗ truyền thống đó, thì hay là cái nghề mộc cổ truyền đó, thì cũng có dùng cái từ là nhà kẻ truyền CH. Đây là cái cấu kiện nách, nách. Rồi, báo live tôi cũng phát được 90 phút. Rồi nếu mà các bác đang xem, có bác nào mà chưa follow hãy follow kênh của chúng tôi nhé. Rồi tôi ngồi đây một chút nhé. Các bác có câu hỏi gì cứ đặt câu hỏi tiếp theo. Bác tôi trả lời như vậy, không biết bác Nguyễn Thành có thấy thỏa đáng về cái câu hỏi về nhà kẻ truyền chưa? Nếu các bác có câu hỏi gì các bác có thể đặt câu hỏi tiếp ở đây nhé. Hy vọng là độ 70 các bác đang xem giúp tôi một vài like và share để tôi tiếp tục chia sẻ và giới thiệu cái nghề mộc cổ truyền để các bác mọi người được nhiều hơn. Bác đổi mới tư duy là như này, mà gỗ lim nhập là bao tiền 1 mét vuông. Cái này đó thì như tôi chia sẻ theo kinh nghiệm của chúng tôi đó, thì thường mỗi cái nhà như này nó khoảng 120 đến 150 mét vuông. Và cái chi phí theo kinh nghiệm của thường bên tôi thấy phần gỗ đó nó nằm dao động còn cỡ khoảng từ 4 cho tới 5 tỷ, những cái nhà to thì có thể hơn. Cũng có những cái nhà nó cực kỳ đâu đó nó cũng cả hàng chục tỷ đấy. Nên là nếu mà quy theo mét vuông thì chắc là phụ thuộc vào đâu đó cũng tương đối nhiều thông tin chi tiết ở đó. Vì nếu mà cái thông số trên mét vuông nó không thể hiện được hết ở trên đó cái mật độ cái cấu kiện nó nhiều hay nó ít và nó chạm khắc nó như thế nào. Nên là nếu giá theo mét vuông tôi e rằng nó cũng không chính xác, mà để có được cái giá chính xác thì nó phải có được một cái thông số và các cái quy cách nó tương đối chính xác, thì từ đó nó mới có được cái giá nó cũng tương đối chính xác được. Nó cũng giống như bây giờ hỏi mua một cái xe ô tô đó, cũng đi 4 bánh này, cũng tốc độ được cỡ khoảng độ tầm từ đâu đó đi được
quanh quẩn đầu tầm 100 km gì đó thì khúc 4 bánh gì đó, nhưng mà giá chắc là cũng dao động cũng tương đối nhiều, nên tôi e rằng phải mổ xẻ được thông tin nó tương đối chi tiết thì mới có cái giá chính xác được. Gỗ gì, quy cách cấu kiện nó ra làm sao, nhiều hay ít, chạm khắc nó như thế nào đó, thì và một số yếu tố khác nữa, hoàn thiện nó như thế nào, vân vân, thì nó mới ra được cái giá chính xác được. Các bác mà còn câu hỏi gì có thể cứ đặt tiếp câu hỏi nhé. Rồi, 90 các bác đang xem giúp tôi một vài like với xe đi ạ. Và còn các bác nào mà chưa follow thì hãy follow kênh của tôi nhé. Bác Nguyễn Thành hỏi ngày xưa thấy thợ Hà Lam hay đi làm kiểu như này rất giỏi. Nếu mà thợ Hà Lam thì Giang thấy là sửa chưởng ở dưới đó là anh em làm nhà theo kiểu con chồng đầu xe thì chắc sẽ sửa chưởng hơn. Còn nhà kể truyền này thì tôi thấy ở phía xứ Đoài, anh em chúng tôi thì có lẽ là nó là cái nhà điển hình và hình như là nó là quen thuộc sửa chưởng hơn. Còn anh em dưới Hà Lam thì hình như hay làm các cái nhà con chồng đầu sen, nhà trồng rường nhiều hơn. Tôi cũng làm với nhiều công trình khách hàng ở dưới Nam Định, Hà Nam cũng có sử dụng các công trình nhà kể truyền của chúng tôi. Dưới Nam Điền, Ý Yên gì đó, bên chúng tôi cũng làm vừa rồi cũng thực hiện là 2-3 công trình ở dưới đó. Rồi còn bác nào mà chưa follow hãy follow kênh của chúng tôi nhé. Rồi có các bác nào có câu hỏi gì các bác cứ đặt câu hỏi đây nha. Rồi nếu không đặt câu hỏi tôi lại tiếp tục về thuyết minh tiếp cái quá trình mà chúng tôi đang lắp dựng ở đây. Ở đây thì anh em chúng tôi đang lắp đặt cái cấu kiện giữa cột cái, chiếc xà nách liên kết giữa cái đỉnh cột con tới cái lỗ mọng của chiếc cột cái. Phía bên tay phải của chúng tôi mà có cậu em thợ đang giữ tay đó thì đó chính là chiếc cột con, và phía bên tay trái chiếc cột còn lại thì chính là chiếc cột cái. Và chiếc xà nách này thì sẽ là liên hệ sẽ kết nối đỉnh chiếc cột con với chiếc cột cái theo phương dọc của ngôi nhà. Phương dọc của ngôi nhà là tính từ đằng trước ra đằng sau nhà đó. Các bác có câu hỏi gì về kiến trúc gỗ truyền thống hay là về các cái ngôi nhà gỗ, các bác có thể đặt câu hỏi với tôi ở đây. Xin chào 116 các bác đang xem nhé. Các bác nào mà mới xem có thể cho giúp tôi một vài like hoặc follow nha. Tôi hy vọng trong quá trình này tôi tập làm TikTok có thể cái follow bằng cách tương tác trực tiếp các bác này nó sẽ được nhanh hơn. Vì chúng tôi làm video để giới thiệu thì chắc là nó sẽ tương đối kém, và thường thì tôi thấy nó sẽ không hiệu quả bằng tôi tương tác trực tiếp như này, nên tôi sẽ cố gắng tương tác trực tiếp với các bạn, và tôi sẽ có thời gian tôi sẽ làm những cái video mà nó giới thiệu trực tiếp được kỹ càng hơn. Cảm ơn 219 các bác đang xem nha, 234 nha. Rồi cảm ơn các bác nha. Các bác giúp tôi một vài like với share nha. Rồi lượng view cũng bắt đầu tăng rồi. Cảm ơn các bác nha. Các bác cho giúp tôi một vài follow, một share. Rồi ở đây thì anh em đang căn chỉnh để lắp đặt tiếp. Rồi xin chào 274 các bác đang xem. View cũng bắt đầu tăng lên rồi. Cảm ơn các bác nha. Rồi nếu được các bác hãy cho giúp tôi một vài like xe tiếp theo nha, đặc biệt là các bác mới. Rồi anh em ở đây lắp đặt thì là cũng có vẻ cũng tương đối nhộn nhịp. Rồi chào bác Nguyễn Minh Phương 8X VX gì đó. Rồi chào bác. Các bác nếu có câu hỏi hay gì đó các bác cứ đặt ở đây. Tôi sẽ cố gắng tương tác trực tiếp với các bác. Lắp đặt đây chắc cũng đang có khó khăn nên cũng hơi ồn ào ha. Rồi chào bác Nguyễn Phương, khung nhà đẹp quá. Vâng, cảm ơn bác nha. Tất nhiên là thì như Giang cũng chia sẻ, các bác cũng có khen động viên đấy, nhưng mà chắc Giang cũng vẫn phải thanh minh một chút là ngôi nhà thì chắc nó cũng không tránh khỏi những cái phần mà thiếu sót sai sót có thể có đó.
Nhưng mà bên Giang thì thường cũng sẽ cố gắng là nó những cái gì mà cố gắng có thể làm được thì bên Giang cũng sẽ cố gắng. Chào bác Cát Bụi nha, cảm ơn các bác nha. Nếu được các bác thì cho giúp một vài like và share để tôi giới thiệu tới các bác được nhiều hơn về những cái giá trị cổ truyền hay là các kỹ thuật mộc cổ truyền các cụ để lại. Hiện giờ thì anh em theo nghề này thì cũng ngày càng ít. Thì tôi hy vọng là những cái công trình này đó là cái cơ hội để anh em có thể gọi là tiếp nối và gìn giữ được cái nghề. Nếu được thì có một cái cơ hội phát huy được thì tốt. Ở xưởng chúng tôi cũng đang cố gắng là quy hoạch các anh em tuổi trẻ gọi là theo các cái nghề này và cố gắng là anh em làm sao để cũng có được những cái cố gắng có thể sống được với nghề. Nếu mà được sống tốt thì tốt để cái cơ hội mình gìn giữ cái nghề là bền vững hơn. Bác Nguyễn Minh Phương hỏi nhà như này giờ có giá bao nhiêu? Cảm ơn. Cái giá đó thì chắc cũng nhiều bác hỏi như vừa rồi thì Giang xin thông tin cơ bản, chắc giá chính xác thì đâu đó bác liên hệ trực tiếp bên Giang sẽ có anh em mà tính toán nó tư vấn cho bác chi tiết. Còn cái giá công trình như này thì nó đâu đó quanh quẩn phần gỗ khi hoàn thiện ở một công trình kiểu như này nó dao động quanh quẩn đâu đó khoảng xấp xỉ tầm 5 tỷ gì đó. Vì giải thích với bác Nguyễn Minh Phương một chút nhé, là vì có thể bác mới vào xem live thì có thể cũng sẽ chưa lên có những cái bác thông cảm giúp là vì TikTok mà giới thiệu thông tin đâu đó trực tiếp vào đây thì hình như họ cũng bóp tương tác gì đó nên hơi phiền phức một chút trong cái quá trình liên hệ. Một là bác inbox cho Giang sẽ gửi cho bác cái thông tin để bác liên hệ số điện thoại qua đó. Hai mà không có bác có thể tìm kiếm trên các phương tiện mạng xã hội về của Giang đó, sẽ có cái số hotline của bên Giang ở đó, có vị trí địa chỉ gì đó thì bác có thể liên hệ với Gỗ Giang qua đó, hoặc qua inbox Giang sẽ gửi cho bác thông tin thì bác sẽ liên hệ với số của bên Giang. Rồi bác Nguyễn là cái này thì bác Nguyễn Minh Phương thông cảm giúp chút nha, vì thú thực ở đấy vì một số lý do tế nhị về giới thiệu ở trong phát trực tiếp của TikTok thấy vậy. Mỗi lần mà Giang cung cấp thông tin chi tiết gì đó chút ấy, thì hình như là họ bóp tương tác gì đó tụt view. Rồi còn bác Nguyễn Thành BG hỏi nhà kể truyền đủ hoàng cột là như thế nào. Rồi đủ hoàng cột thì bác thấy là nó sẽ là có gồm đủ hết các cột là ở cái gồm đây Giang sẽ vào một chút ở cái như thế này. Ở đây công trình này là trốn mất một cái cột như bác đang thấy ở cái phía bên chỗ cái sợi đỏ đỏ này đó. Đây những ngón tay Giang đang chỉ đấy nhé, chỗ này đây chính là vị trí trốn cột. Nếu mà đủ cột là nó sẽ có cái chiếc cột đó. Còn lại thì là gần như là cột hiên, thì thường là sẽ là mọi người làm là có cột hiên này, cột con chỗ cửa lúc bàn thì là không trốn được này. Nếu có trốn thì mọi người trốn đâu đó là cái vị trí cái cột cái phía đằng trước này. Thì thường nếu mà đủ cột thì nó đâu đó là có chiếc cột ở đó. Thường trên mỗi cái vì này nếu mà đủ của cái nhà mà tiền kẻ hậu 7 thì nó sẽ có mỗi cái vì này có 5 cái cột. Thì nếu mà làm đủ cột đó là mỗi vì nó sẽ có 5 cái cột. Còn với cái nhà mà tiền kẻ hậu kẻ, nghĩa là phía trước này là kẻ này và phía đằng sau này nó cũng là kẻ. Nếu mà đằng sau này cũng có cột nữa thì nó sẽ là gọi là cái đằng sau này là kẻ. Thì cái bộ vì đủ như vậy thì nó sẽ là 6636. Nếu mà nhà tiền kẻ hậu kẻ thì gọi là một vì nó sẽ có 6 cái cột, 5 gian 6 vì thì 6 x 6 sẽ là có 36 cái cột. Đó, nếu mà nhà tiền kẻ hậu kẻ. Còn nhà mà tiền kẻ hậu 7 thì nó sẽ có 6530, 30 cái cột. Rồi chào 191 các bác đang xem nha. Rồi Giang giải thích như vậy bác Nguyễn Thành có hiểu về cái nhà kể truyền đủ cột chưa ạ? Chào bác Nguyễn Đình Phương, cảm ơn đã inbox. Ok rồi, cái gì Giang sẽ gửi cho bác cái thông tin qua đó thì hết cái like thì cái gì bác sẽ liên hệ về cái số. Về hiện giờ thì giá cả chi tiết thì thú thực với các bác là Giang cũng không nắm được cái chi tiết cụ thể, sẽ có anh em nó tính toán gì đó nó sẽ cung cấp các bác được chi tiết cụ thể hơn. Còn Giang thì tập trung vào cái công việc mà chuyên môn là chính, còn giá cả chi tiết thì sẽ có anh em tính toán nó chính xác hơn. Các bác có thể hỏi về mẫu mã này rồi quy cách cái gì đó thì Giang tư vấn các bác được. Còn giá cả thì chắc sẽ phải có một anh em khác, anh em tính toán chi tiết hơn. Bác sửa xe chuyên nghiệp 247 hỏi ở đâu mà đẹp vậy. Công trình này thì bên Giang dựng ở trên Vĩnh Phúc bác nha. Bác Văn Đông hỏi gỗ gì? Ok, câu này thì cũng nhiều người hỏi, Giang sẽ trả lời luôn cho bác. Công trình này là bằng gỗ lim của châu Phi, cụ thể là gỗ lim của Cameroon. Đây không phải là gỗ lim Nam Phi bác nha.
Bên Giang thì thường gọi là gỗ lim của châu Phi. Con giường này chưa? Trong đó nếu cụ thể là của nước nào thì Giang sẽ dùng là của nước đó. Và Giang cũng chia sẻ lại thêm một chút là thường thì bên Giang nhận là gỗ lim châu Phi, và trong đó thì chất lượng của bên Giang thường chọn gỗ cũng khá kỹ, nên là sẽ tùy thuộc vào cái lô gỗ cụ thể mà bên Giang chọn được cái chất liệu đó nó là gì thì bên Giang sẽ có cái thông tin chính xác hơn. Và chung thì bên Giang gọi là lim của châu Phi là nó chính xác hơn. Còn gỗ thì các bác có thể thấy gỗ bên Giang chọn cái chất đó, thì chắc là nói nó cũng sẽ thường bảo nói tốt hết cái sản phẩm mình thì nó cũng sẽ khó, nhưng các bác có thể cảm nhận một số cái gỗ của bên Giang làm ở xưởng thì cũng nhiều người nhầm nó là với gỗ lim Lào. Bác Sơn Nguyễn hỏi có làm nhà ba gian bằng gỗ mít hoành tà xến bức bản giá khởi khoảng bao nhiêu? Cảm ơn bác Sơn Nguyễn. Bên Giang thì rất tiếc là sau cỡ khoảng 3-4 năm trước có nhận làm công trình bằng gỗ mít thì thú thực bác giờ bên Giang không dám nhận bằng công trình bằng gỗ mít nữa bác. Nên là giá bằng gỗ mít thì thú thực là Giang giờ không dám cập nhật bác. Vì sau đợt làm gỗ mít Giang thấy cũng nhiều vấn đề cần phải xem xét lại, nên là Giang thú thực là không dám nhận bằng công trình bằng gỗ mít nữa. Có nhiều vấn đề ở đó, nguồn gốc gỗ rõ ràng hay không, gỗ đồng đều như thế nào, và chọn lựa được cây gỗ nó cũng rất là vất vả, và gỗ thì khó tránh khỏi khuyết tật các cái thứ gì đó, nên là gỗ mít thì Giang thấy như vậy là rất nhiều vấn đề, nên là thú thực là bên Giang thì giờ không dám nhận công trình bằng gỗ mít nữa, đặc biệt là gỗ mít ta. Còn nếu các bác làm bằng gỗ mít của châu Phi thì Giang nghĩ là giá nó động đâu đó xấp xỉ gần cái giá của gỗ lim châu Phi. Rồi, ở đây là anh em đang lắp đặt những cái cấu kiện tiếp theo. Các bác có câu hỏi thì các bác có thể đặt tiếp. Không biết là Giang trả lời như vậy thì bác Sơn Nguyễn này nếu có gì đó mà nó chưa thỏa đáng thì các bác thông cảm nha. Còn nếu các bác mà tìm hiểu về nhà gỗ mít các bác có thể vào trang của bên Gỗ Giang, cũng có một công trình gỗ mít ở đó Giang đã làm rồi. Cũng khá nhiều người quan tâm là như vậy, nhưng mà thú thực sau công trình đó thì bên Giang không dám nhận làm bằng gỗ mít nữa. Công trình này bên Giang làm giá khoảng bao nhiêu? Công trình này bên Giang làm đâu đó, phần gỗ nó đâu đó khoảng tầm gần 5 tỷ các bạn. Rồi nếu các bác quan tâm các bác có thể liên hệ với số hotline của bên Giang nha. Thôi cũng lại phải giải thích lại là vì giới thiệu thông tin trực tiếp vào đây, cái TikTok có thể sẽ bot tương tác hay gì đó thì các bác cứ tìm thông tin về Gỗ Giang gì đó sẽ có cái số điện thoại liên hệ. Nó hơi đường vòng một chút thì các bác thông cảm giúp nha. Nó hơi bất tiện, cái này các bác hết sức thông cảm giúp. Thì chắc là Giang giới thiệu một chút thì chắc là TikTok sẽ lại bot tương tác gì đó. Thì Giang cũng tin là thôi thì nếu các bác mà quan tâm tới làm hay là làm một công trình như vậy thật là các bác chắc là tìm khoảng 1 phút thôi, chắc là tìm về Gỗ Giang chắc sẽ 15-20 giây sẽ ra thông tin tương đối chi tiết, có tương đối nhiều. Rồi có khoảng 250 các bác đang xem, mỗi bác nếu được cho giúp tôi một vài follow cái xe nha. Tôi cũng hy vọng trong ngày hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu các bác được tương đối chi tiết và đầy đủ về cái quá trình lắp đặt cái công trình này. Bác khó quên hỏi công trình này tổng bao nhiêu mét vuông? Cái nhà này nó khoảng đâu đó quanh quẩn khoảng tầm 340 mét vuông gì đó. Cái này thì đâu đó xem mà để tôi nhân nó khoảng 5-3-10 nó gần 16 mét. 16 mét nhân với chiều kia 6 mét 2 về 8 mét khoảng độ tầm 8 mét rưỡi. Đấy nó khoảng độ tầm 16 mét nhân với khoảng tầm 8 mét gì đó tới 8 mét rưỡi. Chắc là ra bao nhiêu mét vuông thì tôi cũng không bấm máy tính nên tôi cũng chưa ấy. Nếu các bác quan tâm các bác có thể bấm một chút sẽ biết cái kích thước của nó. Rồi chào 271 các bác đang xem nha. Bên đây là anh em đang lắp một số các con rường ở bộ vì nách ở trên cái bộ vì trồng rường. Rồi các bác cho giúp tôi một vài like với xe đấy ạ. Rồi cảm ơn bác Bầu Đặng Quang Bầu hay gì ạ. Rồi, cảm ơn bác nha. Những mày có đọc tên nhầm các bác thông cảm nha. Rồi, có các bác nào mà chưa follow kênh của chúng tôi hãy follow kênh của chúng tôi đấy ạ, để chúng tôi có thể giới thiệu được nhiều các cái kiến thức về kiến trúc gỗ truyền thống. Tôi hy vọng qua những cái phiên phát trực tiếp kiểu như thế này tôi sẽ cũng dần chia sẻ đan xen những các cái kiến thức về kiến trúc cổ hay là các cái kỹ thuật cổ truyền
qua đây được các bác từ thực tế như vậy thì các bác sẽ có cái hình dung nó rõ ràng hơn. Rồi, cảm ơn 300 các bác đang xem. Các bác cho giúp tôi một vài follow đi ạ. Đây là sẽ nghe tiếng chắc không phải hướng Ngải Hữu Bằng. Bác Sơn Nghĩa. Rồi bên Giang thì ở Tràng Sơn bác ạ. Hương Ngải Hữu Bằng thì là ở cũng cùng đồng hương Thạch Thất với bên Giang. Chắc các bác hỏi anh em ở Hương Ngải Hữu Bằng thì chắc không lạ gì Tràng Sơn đâu ạ. Nếu bác bỏ thời gian tìm hiểu một chút về Tràng Sơn thì chắc cũng sẽ ra nhiều thông tin. Tràng Sơn của chúng tôi thì tên làng là làng Tràng, ngày xưa là Tràng thôn, cùng với nếu mà cỡ khoảng đâu trước năm 54, 56 gì đó tôi nhớ khoảng vậy, thì ở cái làng của chúng tôi thì cùng với cái ngôi chùa Tây Phương, chính là làng mà cùng cái xã Thạch Xá đó, lúc đó là cái xã Thạch Xá gồm 3 cái làng Tràng thôn, Yên thôn và Thạch thôn, là cái làng mà có cái ngôi chùa Tây Phương đó. Và ngôi chùa Tây Phương thì là chắc các bác cũng không lạ gì, và cái ngôi chùa đó thì cũng khá có nhiều cái gắn với cái nhiều dấu tích của cái bàn tay người thợ ở làng của chúng tôi, các pho tượng hay các cái kỹ thuật hay cái gì đó là gắn với cái dấu tay của người Tràng Sơn của chúng tôi. Và làng Tràng Sơn của chúng tôi thì cái tên ngày xưa là làng Tràng này chứ không phải làng Tràng Sơn như bây giờ. Thì làng Tràng đó thì theo như các cụ nói lại và tôi tìm hiểu thì cái làng Tràng đó thì chính là tên của cái dụng cụ làm mộc, gọi là ngày xưa gọi là cái đục tràng. Mà nếu cái dụng cụ tràng ngày xưa thì có chiếc gọi là chiếc đục tràng cổ đó, chiếc tràng chảy, thì cái tên làng của chúng tôi là gắn với cái dụng cụ làm mộc đó. Thì các bác có thể thấy là cái tên làng mà được lấy với tên một cái dụng cụ mà làm mộc, thì cái bề dày và cũng như cái nghề đó nó gắn với cái làng đó nó như thế nào. Hay là làng tôi cũng gắn với một số cái truyền thuyết là những người thợ của làng tôi thì được chọn và làm cái đền đài cho Thánh Tản Viên Sơn ở trên núi Ba Vì. Các bác không biết các bác có biết trong cái tản văn của cụ Nguyễn Tuân mà trên đỉnh non tản không, thì đó chính là cái câu chuyện về những người thợ làng mộc của chúng tôi lên làm đền đài cho Thánh Tản Viên Sơn. Đó, thì nếu các bác có thời gian các bác có thể tìm hiểu về cái đó. Thì cái làng của chúng tôi nghĩ là cũng khá có cái bề dày và cái chiều dài về gắn với cái nghề mộc cổ truyền, đặc biệt là cái nghề mà dựng nhà gỗ. Đó, từ cái tên làng là gắn với cái dụng cụ làm mộc này, được lấy cái tên dụng cụ làm mộc để đặt cho cái tên làng, và cái truyền thuyết mà lên làm đền đài cho Thánh Tản Viên Sơn. Ngoài ra thì trong các cái câu ca hò về làng tôi nó cũng gắn với cái nghề mộc tương đối nhiều. Ví dụ có những cái bài thơ hay là cái câu ca nó kiểu như thế này là: chúc cho thơ mộc làng ta dựng bộ cửa nhà thật là xinh thay, lắp kèo rồi lắp đòn tay, thường bên đăng đố khéo hay tài nghề. Thì đó chính là những cái câu mà ở trong cái gắn với cái nghề mộc ở làng tôi. Rồi tiếp tục quay lại tương tác với các bác nha. Bác Phong Trần hỏi làng mình thuộc tỉnh nào. Làng Tràng Sơn của Bên Giang thì thuộc huyện Thạch Thất, Hà Tây xưa, bây giờ là Hà Nội. Bác Hà Tây thì chắc là đất là cũng nhiều nghề, và cũng làng Tràng Sơn cũng được coi như cái làng mà coi như làng bách nghệ. Ở đó ngoài nghề làm nhà gỗ thì còn có rất nhiều nghề khác: quạt giấy, tạc tượng, ngày xưa có tạc tượng. Rồi bác bạn Thường Nguyễn hỏi nhà này mấy gian. Nhà này là ngôi nhà gỗ 5 gian 6 vì các bạn ạ. Bác Lam Tùng hỏi nhà này mấy tiền. Căn nhà này bên Giang làm nó đâu đó nó khoảng độ tầm gần 5 tỷ cho cái phần gỗ. Bác Sơn Nguyễn hỏi bạn tôi vừa đặt một Mita hoàn thiện hoành xến 3 gian duy mít giá 1,36 tỷ. Tôi cứ bên khoan. Với cái giá đó Giang nghĩ giá đó cũng là giá tốt đó bác. Thực ra nếu làm ở vùng Giang mà giá mà rẻ hơn giá đó Giang nghĩ chắc là cũng khó. Tuy nhiên thì với cái công trình nhà gỗ này thì thú thực thì Giang cũng thấy, tôi cũng chia sẻ với các bác lan man thêm một chút. Nhỡ may có động chạm hay gì thì các bác thông cảm nhé. Thú thực thì Giang cũng thấy là nhiều người làm công trình này đó cũng hết nhiều tiền gỗ, nhưng mà cái công trình làm lên đó thì thú thực là Giang, nếu theo quan điểm cá nhân đó, Giang thấy là nếu mà
mà ấy đã cũng nó không phải hết, nhưng mà cũng nhiều công trình Giang thấy nó cũng khá là bị phí cái phần gỗ đó, thì cũng mất một nhiều phần tiền nhiều vào đó, nhưng mà làm nhiều lúc nó không tới, Giang thấy là nó cũng hơi phí. Nếu mà quan tâm làm nó có chiều sâu được hơn chút thì Giang nghĩ là thường những người đã làm công trình kiểu như này cũng như là một cái tâm nguyện, gần như một cái gửi gắm về sau đó, Giang nghĩ là không dễ dàng làm lại được. Nên là nếu mà có thể làm nhiều làm ít, nhưng mà làm những cái phần này mà nó có được cái phần mà nó tinh xảo, gửi gắm một chút, làm cái di sản để về sau, Giang nghĩ sẽ tốt hơn. Rồi bác Nguyễn là mua 3 mẫu cao su. Vâng, đúng rồi bác. Cái này thì Giang không biết là mẫu giá cao su giá bao nhiêu, cái này thì Giang cũng không dám bàn. Nếu này các bác so với những cái mọi người chơi cái siêu xe đó thì Giang nghĩ là chắc mỗi thứ so sánh nó đều khập khiễng. Những công trình như này Giang thấy là cũng là cái sự mà tâm huyết này, rồi thì gửi gắm rất nhiều và rất nhiều thứ ở trong đó, rất nhiều công đoạn, rất nhiều anh em thợ thuyền, rất nhiều thứ khác. Đó. Rồi cảm ơn bác Sơn Nguyễn, nhà này cho làm kỹ đấy đây. Vâng, bên Giang thì tất nhiên vẫn chia sẻ bác Sơn Nguyễn là công trình thường như này cũng không thể nói tài đâu, nó vẫn có những cái sai sót thiếu sót ạ. Nhưng mà trong cái phương châm làm việc của bên Giang thì thường là sẽ cố gắng hết khả năng trong cái lúc đó, trong những cái gì nó còn có thể ở đó. Bài học đầu tiên của Giang làm cái công trình này với gắn với cái nghề này, nó cũng đâu đó cũng là bài học cũng xương máu đó, đâu đó cỡ khoảng tầm 2005 là Giang làm cái xây dựng hoàn thành cái công trình đầu tiên. Giang học được 2 câu hỏi vô tình của một ông chú chủ nhà, và đến giờ cũng gần như coi như là bạn. Thì chính là cái 2 câu hỏi các ông chú hỏi là khi mà làm xong một cái công trình đầu tay đó của bên Giang, đó là từ sửa chữa từ các cái lớp nhà gỗ cũ, thì ông chú hỏi Giang là cháu đã cảm thấy làm hết khả năng chưa và còn tốt được hơn nữa không. Thì thú thực với các bác thì lúc đó cũng có chia sẻ là thú thực là cảm thấy chưa hết khả năng và còn làm tốt được hơn nữa. Và ông chú thì có bảo để ông chú cân nhắc là nếu mà còn làm tốt được hơn nữa đó thì để ông chú cân nhắc là dỡ ra làm lại. Mà thế mà ông chú cân nhắc đâu đó hôm trước hôm sau, ông chú bảo đâu đó để cho ông chú 2 tuần, thì chắc đâu đó hôm trước hôm sau thôi thì ông chú gần như là quyết là phương án là dỡ ra làm lại. Và lúc đó là một cái bài học mà gần như là gắn với Giang sau, là gần như là cố gắng là giải quyết những cái gì mà cảm thấy mình có thể làm được hết khả năng mà tốt nhất trong cái lúc đó có thể, thì Giang sẽ làm theo cái hướng kiểu như vậy. Đó chính là một bài học mà Giang nghĩ là cũng khá là hữu ích trong cái quá trình hành nghề sau này. Rồi cảm ơn các bác, cảm ơn bác Thạch 64 nha, cảm ơn bạn Việt Anh. Rồi bác Tiến Đạt hỏi quê ở Thạch Thất. Đúng rồi, mình sinh ra và lớn lên ở Thạch Thất, là làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn. Rồi cảm ơn bác Văn Ngọc, cảm ơn các bác. Nếu các bác mà còn chưa follow đó, hãy follow giúp mình nha. Rồi chào Trường hình như chắc anh em cùng ở đây đúng không? Có đúng chú Trường không ạ? Rồi hy vọng cái nghề mộc cổ truyền đã cụ là có cơ hội giới thiệu và lan tỏa. Ở mình trong một công trình đó mình cũng có thường chia sẻ kết hợp với các anh em ở các cái làng nghề khác. Mỗi anh em giỏi một phần thì mình thường sẽ cố gắng tập hợp ở trong các công trình mình có nhiều cái thứ mà tinh hoa ở trong cái công trình đó. Tất nhiên cũng vẫn phải thanh minh là có những thứ nó cũng sẽ chưa được hoàn hảo, hay là sai sót thiếu sót có, chắc không tránh khỏi. Rồi 292 bác đang xem, nếu được các bác cho giúp tôi mỗi một follow với xe nha, hoặc là tin gì đó cũng được. Rồi cảm ơn Trường nha. Đây là bộ vỉ trồng rừng đã được lắp đặt lên cơ bản. Văn Ngọc chúc cho thợ mộc kiến trúc sư là mô với nghề mộc các công trình kiến trúc của Việt Nam vui. Ok, mình cảm ơn bạn nhé. Mình cũng hy vọng vậy. Mình hy vọng là những cái kỹ thuật mộc cổ truyền nó được giới thiệu và nó được lan tỏa, và nếu được thì nó có cái cơ hội để gìn giữ. Mình nói cũng đâu đó chắc cũng gần 2 tiếng rồi, chắc cũng có gì lời nó có hụt hơi, các bạn thông cảm nhé.
mình cũng ít khi mà nói dài vậy, nên mà trong cái quá trình mình phát trực tiếp nó có cái lỗi hay cái gì đó, nó có lỡ gì đó thì các bác thông cảm giúp nha. Rồi các bác có thể cứ có câu hỏi thì các bác cứ đặt tiếp câu hỏi ở đó này. Mình sẽ tương tác và trả lời với các bác. Đây thì đã coi như lắp được cái gian biên lên rồi. Sơn ơi, Sơn con ơi, thi thoảng chụp cho anh lấy một kiểu ảnh ở công trình nha. Các bác chờ tôi một chút xíu nhé. Rồi chào gần 300 các bác đang xem nha. Trong lúc dựng đấy thi thoảng mà em ấy bấm anh ít ảnh để đằng sau ấy nhé. Rồi đây là nhìn từ gian giữa nhìn ra. Bạn Văn Ngọc này, chúc một ngày anh em lắp dựng lập đúng thành công nhé. Vâng, mình cảm ơn Ngọc nhé. Rồi, cảm ơn 300 các bác đang xem. Các bác nếu được cho giúp tôi một vài like với xe nha. Các bác có câu hỏi gì tiếp các bác cứ đặt ở đây. Ở đây là bộ vỉ chóp lắp đặt lên. Đây là ở một bộ vỉ chóp. Vỉ chóp này thì là một cái phần ở trong cái bộ vỉ trên cái bộ vỉ thuận. Ở giữa này là vỉ chóp. Vỉ chóp này sẽ là cái trên đỉnh. Cái của tam giác kia sẽ là đợi cái cấu kiện nóc, gọi là cấu kiện thượng lương đó. Và bên cạnh này thì là cái bộ vỉ gọi là bộ vỉ nách. Đó, vỉ nách này và vỉ chóp. Cái tổng thể cái này thì sẽ tạo thành một cái bộ vỉ gọi là cái bộ vỉ thuận, gồm các cái tam giác, gồm các cái con rường chồng xếp lên nhau đó. Thì sẽ gọi là cái bộ vỉ thuận. Bác Nguyễn Thuần hỏi gỗ gì? Gỗ ở đây thì là ở đây chính là gỗ lim của châu Phi, cụ thể là của nước Cameroon. Ở đây không phải là gỗ lim của Nam Phi các bác nha. Nhiều anh em thì gọi là lim Nam Phi chung, nhưng bên Giang thì thú thực là chắc là không muốn gọi, nó không chính xác. Bên Giang thì sẽ gọi, một là nếu gọi chung thì Giang nghĩ là gọi chuẩn, gọi chung thì sẽ là lim của châu Phi, còn chính xác thì sẽ phải tên theo cái nước nhưng mà nhập khẩu. Hiện giờ gỗ thì không phải chỉ có của nước Nam Phi mà của châu Phi về thì nó có nhiều nước. Cái này bác Nguyễn Thành hỏi như này làm hết bao nhiêu công? Thú thực là hỏi hết bao nhiêu công thì chắc cái này Giang chịu. Vì thú thực là bên Giang cũng chưa thống kê hay là chưa theo dõi cái số công trực tiếp ở đó. Trong đó nó có phần đục, phần ngang hay gì đó thì thường là thú thực là bên Giang cũng chưa thống kê chi tiết cụ thể, nên chưa có cái thông số đó. Bác xem nào, bác Thành Ninh. Gỗ lim làm bao tiền cả một khối cả đục. Rất tiếc thì bên Giang chắc là không nhận được khối bác ạ. Khối thế này thì chắc như anh em khác làm thì bên Giang nhận theo khối thì chắc thú thực là cái này chắc gỗ khối chắc anh em bán nguyên vật liệu chắc cung cấp giá nó sẽ tốt hơn. Bên Giang thì chắc làm công trình nó hoàn thiện chọn gói như vậy nó là bao nhiêu tiền, nên là bên Giang thì rất tiếc là không nhận theo mét khối được, vì bên Giang không bán khối ăn tiền như anh em làm bán nguyên vật liệu được. Bác yêu bao nhiêu hỏi cho thêm một dãy xà hạ ở hàng Cột Hiên nhé. Cột Hiên thì đây, bên Giang thì ở Cột Hiên thì có phần xà này thôi, chắc là không có xà nữa. Đó. Bác Hải hỏi ở đâu? Công trình này thì bên Giang làm ở trên Vĩnh Phúc, và xưởng bên Giang thì ở Tràng Sơn, Thạch Thất, Hà Nội, là nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn. Bác Thuần hỏi công trình chọn gói bao nhiêu phần gỗ? Thường với những công trình kiểu dạng như này bên Giang làm nó dao động quanh quẩn cỡ khoảng độ tầm từ 4 cho tới 5 tỷ gì đó. Chi tiết thì các bác liên hệ với số hotline của bên Giang sẽ thông tin tư vấn cho các bác. Rồi chào 264 các bác đang xem nha. Nếu được các bác cho giúp một vài like với xe nha. Hoặc các bác có câu hỏi gì về kiến trúc gỗ truyền thống các bác có thể cứ hỏi ở đây. Tôi sẽ giới thiệu và thông tin tới các bác. Giờ thì sau một hồi lắp dựng thì anh em chúng tôi cũng đang tạm nghỉ một chút để lại chuẩn bị tiếp tục lắp dựng. Đây chính là ở bộ vỉ thuận.
Bạn Thanh Ninh có hỏi có bản vẽ thiết kế thì nó ra khỏi, cũng chưa hiểu ý bác hỏi sao. Bác Thịnh Ninh hỏi này mình chưa rõ lắm, nếu được các bác có thể cứ nói cái câu hỏi rõ hơn, mình sẽ trả lời các bác nó rõ hơn. Về bản vẽ thiết kế này thì mình cũng chia sẻ một chút là về cái bản vẽ thiết kế này thì thường bên Giang chỉ là làm cái phần vẽ đâu đó cơ sở đâu đó để anh em làm được thôi. Như ở phiên phát trực tiếp lúc sáng thì Giang cũng có chia sẻ là cái bản vẽ này đó thì thú thực là anh em mà càng không có chuyên môn thì càng phải sâu đó thì rằng vẽ là càng sai, sợ là càng khó làm. Giống như tôi có chia sẻ về cái cột đó, ví dụ ở đây thường là cột đây, ví dụ như hai cái cột bác thấy ở đây là hai cột này thì các cụ gọi là thượng thu hạ thách đó, ở phía bên trên ngọn cột ở chỗ ngọn cột này với ngọn cột này, đây ngọn cột này và này là hai cái cột này là nó sẽ thu vào với nhau, dưới chân này nó sẽ thách ra, nó nghiêng. Thì ví dụ như tôi cứ nói ví dụ ở dưới chân cột này với trên đỉnh cột kia, mỗi 1 mét chiều cao này nó nghiêng khoảng 1 phân cho tới phân 2 thì dưới từ chân cột này lên tới đỉnh cột kia là nó sẽ nghiêng khoảng độ tầm 5 cho tới 6 phân, mà hai bên nó nghiêng vào thì trên đỉnh ngọn cột nó sẽ nghiêng vào nhau thì cái câu nó sẽ ngắn mất khoảng độ tầm 10 phân. Mà anh em vẽ bản vẽ thì cứ vẽ thẳng, mà vẽ thẳng như vậy giống như bản vẽ xây dựng thì càng bổ ra nó sẽ càng sai. Bác Nguyễn Thành hỏi thợ nhà mình có làm phần xây không hay chỉ làm phần mộc. Bên Giang thì thường là cái phần xây dựng là có làm đó, thường bên Giang sẽ làm trọn gói. Tất nhiên phần xây thì sẽ là anh em ở trong cái đội mà thi công kết hợp với của bên Giang, chứ bên Giang thì không tổ chức hay trực tiếp gọi là nuôi anh em thợ đó. Thường thì sẽ là có cái đội anh em chuyên thi công các phần đó thì bên Giang sẽ kết hợp mỗi anh em làm một phần việc. Thường thì bên Giang sẽ làm trong đó nó sẽ có phần xây, phần lợp và một số các hạng mục khác nữa. Thì trong mỗi các hạng mục chuyên môn đó sẽ có một số anh em chuyên phụ trách. Thường thì trong cái đó thì sẽ phụ trách các cái phần việc đó là anh em thi công. Còn làm theo cái thiết kế cái đó thì nó sẽ có những cái nó có cái thiết kế riêng của bên Giang cho các cái công trình đó. Đây là ở cái phần kẻ ở phần hiên. Rồi còn 170 các bác đang xem. Xin chào các bác nhé, đặc biệt là các bác mới mà chưa follow đó, follow kênh của chúng tôi nhé. Đây là phần kẻ này thì cũng như tôi chưa có chia sẻ một số lần trước đó, thì cái mẫu kẻ chạm khắc này là của chúng tôi cũng có được cái giải nhì ở trong cái giải triển lãm mỹ thuật ứng dụng toàn quốc lần thứ 4. Cái giải này thì cũng là cái giải mà của Bộ Văn hóa tổ chức. Giải này thì cũng nó không phải là cái giải mà kiểu như anh em tham gia sau đó thì ủng hộ kinh phí sau đó nhận giải, mà cái giải này thì chúng tôi được cũng đâu đó họ trao giải, hình như tôi nhớ hồi đó là tôi có được đâu đó thưởng 15 triệu gì đó cho cái giải đó. Hồi mà chúng tôi đạt cái giải này thì cái giải đó là sản phẩm chúng tôi có được trưng bày ở Bảo tàng Hà Nội. Hồi chúng tôi được đó là năm 2019. Bên Của Giang thì trong các công trình của chúng tôi cũng có những các cái mẫu mã mà chúng tôi có thiết kế và đăng ký bản quyền riêng. Cái này cho tôi chia sẻ một số thông tin, gọi là có một chút coi như là, xin lỗi các bác, coi như có một chút giới thiệu với bên tôi, coi như một phút cho quảng cáo đấy ạ. Thì bên tôi cũng là cái đơn vị mà chắc là trong cái lĩnh vực nhà gỗ duy nhất có cái giải thưởng của triển lãm mỹ thuật ứng dụng toàn quốc, và cũng như có thể nói chắc là một trong những bên mà trong cái lĩnh vực này có nhiều cái đăng ký bản quyền cho cái họa tiết chạm khắc hoa văn nhà gỗ, hay cho những cái mà liên quan đến cái công việc nhà gỗ truyền thống. Tiếp nữa là cái khách hàng của bên chúng tôi thì thường, nếu mà xin lỗi các bạn cứ gọi là nếu mà ấy có chút khoe cũng được, thì gọi là bên tôi thì khách hàng của bên tôi thì thường là cũng có đó là những tỷ phú ở Việt Nam, có thể có những người giàu nhất Việt Nam cũng là cái khách hàng của chúng tôi. Thường khách hàng của bên tôi thì cũng là tương đối đặc biệt. Đó thì thôi cũng sẽ xin phép gọi là tranh thủ cáo một chút, có gì các bác này nếu mà thì có gì là thông cảm nha.
Nhà này thì tầm mấy, bác hỏi tầm 10 mấy, nhà này thì chắc là không tầm 10 mấy đâu ạ. Phần gỗ thì bên Giang làm đâu đó nó quanh quẩn, phần cơ sở của nó quanh quẩn cỡ khoảng độ tầm dăm tỷ gì đó, cộng thêm các hạng mục khác nữa. Cái này thì tùy theo cái hoàn thiện cụ thể, nhưng nếu mà hoàn thiện cho nó tới đi chắc nó cũng tới cái con số đó đó. Gồm cả phần sân vườn, nội thất bên trong, các vật liệu hoàn thiện khác nữa, đá, mỗi thứ một tí. Chắc nếu làm cho nó tinh là tới thì chắc là cũng có thể tới cái con số đó đó. Và nếu vừa vừa thì nó không tới. Trời cũng chiều chắc cũng dịu hơn chút rồi. Chắc tôi cũng phát trực tiếp đâu đó cũng được khoảng độ tầm cũng gần 2 tiếng này. Tôi nói có đuối chút các bạn thông cảm nha. Rồi chào bạn Vũ Hà nha. Đây là phía trước kẻ hiên. Bạn Thình Linh hỏi thường làm theo bản vẽ thì nó ra khối gỗ chuẩn hơn. Vâng, tất nhiên nếu mà nó ra khối rồi thì anh em tính toán chính xác theo kiểu gọi là bán theo khối đó, mình nghĩ là nó cũng chuẩn. Nhưng mà thôi chắc mỗi bên có một cái cách làm việc. Cái này mình cũng không dám can dự hay nói đúng sai. Cái này thì tôi chắc là tùy mỗi bên có một cách làm việc riêng. Tuy nhiên thì thú thực là với bên mình thì làm công trình mà bảo đếm bao tiền một khối đó thì thú thực là nó cũng rất là, với thực tế quá trình hành nghề của bên mình là cũng có những cái nó cũng khá là, mình thấy nó cũng rất là khó. Ví dụ đơn giản đây các bác, trong một số có những cái như này, thường những cái phần nhỏ như thế này đây, ví dụ một cái đấu ở đây, nếu bên mình mà tính theo khối đó thì thú thực là có những cái nó nhỏ kiểu như thế này đó, thì vào trường hợp đó là bên mình có tính cái này có khi tiền công nó hết nhiều hơn cả tiền gỗ đó, nên là mình mà có làm cái này mà làm đó thì nhiều lúc nó khó. Cái tiền gỗ có khi nó đâu đó nó chỉ có khi một vài chục nghìn này, nhưng mà tiền công có khi thôi mình cứ nói những mày phóng đại một chút, cái tiền công đây có khi nó hết cả hai mặt đục kiểu như này, có khi nó hết cả tiền triệu, trong khi tiền gỗ thì nó có vài chục nghìn. Trong khi bình thường thì mọi người làm nhà gỗ, mình nhớ đâu đó, anh em phổ biến đâu đó thì gọi là đâu đó phần gỗ trên thị trường đâu đó anh em làm gỗ lim châu Phi, đâu đó phần gỗ ba mấy gần 40 triệu gì đó, cộng mấy công gì đó nó khoảng độ tầm 50 tới 60 hay gì đó, thì cái phần nhân công đó chắc là vẫn thấp hơn cái phần gỗ. Trong khi ví dụ cụ thể mà nếu đây có nhiều cái chi tiết mà làm để cho nó tới đó thì mà thường thì cái phần đó mình thấy những cái phần to như cái cột đó thì gần như là cái phần cột đây thì là chiếm khối lượng nhiều thì lại chả phải làm gì mấy. Trong khi cái phần hồn của ngôi nhà là những cái phần nó bé kiểu như thế này đó, thì lại được anh em đâu đó định giá theo khối kiểu như vậy. Thì cái phần nhân công ở những cái phần mà nó chiếm rất là ít này, ở cái phần khối lượng gỗ nó rất là ít này, mà nhân công đây có khi lại là chiếm phần nhiều nhất. Mà nếu mà định giá theo khối thì cái phần nhân công lại thường là thấp hơn cái phần nguyên vật liệu. Thì mình e rằng nếu mà anh em mà muốn làm được kỹ ở cái này đó thì thực ra kể cả anh em có tay nghề thật thì e rằng cái chi phí làm, mình e rằng cái chi phí nhân công để mà làm ở những cái phần mà tinh xảo mà như mình giải thích đã, thường là những phần bé kiểu như này thì e rằng nó không đủ. Đó, thì mình cũng bảo muội chia sẻ theo cái quan điểm cá nhân đó, để có gì nếu nó có khác quan điểm mà gì thì các bạn thông cảm giúp nhé. Đó, như mình giải thích đó, thì những cái phần bé như này đó thì thường nó là cái phần mà phức tạp ở cái ngôi nhà nhất, mà như mình thấy là nó chiếm nhiều công nhất. Đó, thì nếu mà định giá theo khối thì thực ra cái phần khối gỗ phần này nó không đáng bao nhiêu cả, mà phần nhân công thì thường lại tập trung ở đó. Những phần phức tạp các bác cứ trong cái nghiệm mà xem, ở trong cái công trình này cái phần khung to tay chân như thế này, cột này, rồi cái phần xà này, đây, toàn những phần kết cấu to, gọi là các phần khung của ngôi nhà chính đó, thì gần như là cái phần mà chạm khắc đó nó không có mấy. Cái phần mà phức tạp nó không có mấy. Trong khi những cái phần mà nó chiếm khối lượng nhỏ xíu hay như ví dụ con rường này,
hay là các cái lá mà bên mình chưa lắp ở đây. Thời gian tới các bác sẽ thấy những cái phần lá bên này, những cái lá kiểu như vậy đó bên Giang làm, thậm chí là nó cũng có thể chi phí có khi nó hết khá nhiều tiền. Sau khi tiền gỗ khi cộng lại chắc nó được, chắc xin lỗi các bác, chắc là vài chục nghìn, nhiều là tới 100.000. Bác Nguyễn có hỏi cái nhà này bao nhiêu, cái này bên Giang làm chi phí cho những công trình tương tự kiểu như thế này và dao động quanh quẩn đâu đó quanh quẩn cỡ khoảng tầm 4 cho tới 5 tỷ gì đó cho cái phần gỗ. Trong quá trình mà chia sẻ này, nhỡ mà Giang có chia sẻ gì mà nó có khác quan điểm thì các bác anh em hay làm cùng nghề thông cảm giúp nhé. Bác Nguyễn là gỗ gì? Đây là gỗ lim của châu Phi. Lim này là lim của Cameroon. Đây Giang vẫn nhấn mạnh lại, đây không phải là gỗ lim Nam Phi nha. Nhiều anh em thì gọi chung là gỗ lim Nam Phi, nhưng bên Giang thì đính chính cũng tương đối rõ ràng luôn. Đây không phải là gỗ lim Nam Phi mà là gỗ lim của Cameroon. Còn nếu gọi chung bên Giang sẽ gọi chung là gỗ lim của châu Phi, chứ không gọi chung là gỗ lim của Nam Phi như nhiều anh em thường gọi. Công trình này bao nhiêu khối? Thu thực cái này thì chắc cái này hết bao nhiêu khối, chắc cái này thì Giang phải hỏi anh em chuyên môn chút. Vì cái này Giang cũng không bóc đâu đó trực tiếp. Giang chỉ nghe ngó về chuyên môn là kích thước hay các cái thông số kỹ thuật thôi. Còn chắc là khối lượng hay tính toán giá cả thì chắc anh em nó tính chắc nó sẽ có thông tin đâu đó chính xác hơn. Cái nhà này ước chừng đâu đó thì như Giang nhớ đâu đó chắc nó cũng khoảng quanh quẩn tầm 50 khối gì đó. Rồi chắc mọi người cũng đang nghỉ thì tôi cũng phát trực tiếp cũng khá dài rồi. Chắc tôi nói cũng hơn 2 tiếng cũng đuối rồi. Thì xin phép là tôi chuẩn bị dừng cái phiên phát trực tiếp ở đây nha. Mặc dù vẫn còn 158 các bác đang xem. Nếu nhận làm năm nay bác Thành Long hỏi có nhận làm năm nay công trình của bên bác thì không biết cái quy mô nó như thế nào. Bên Giang thì nếu năm nay mà công trình vừa vừa thì tiến hành luôn thì chắc cũng vẫn có thể cân đối được. Vâng, bác bảo bước đi thầm nặng 50 khối hơi nhiều. Cái này thì chắc anh em tính toán chính xác nó sẽ có thông số chính xác hơn. Và cái này thì khi làm đó thì cũng phải có cái thông tin chi tiết nữa, là nó gồm những cái gì nữa. Đây thì ở đoạn sau đây của tôi cũng có vách phần ở tường hậu. Ở đây thì cũng có quyết định làm thêm cái phần cột ở cái tường hậu. Rồi, cảm ơn bác Thành Long nha. Tôi xin phép ra đây dừng tôi nghỉ một chút nha. Các bác có câu hỏi chỉ cứ đặt ở đây. Tôi cũng phát trực tiếp nói cũng ở đâu đó quanh quẩn tầm chắc cũng hơn 2 tiếng này. Nên chắc nói chắc cũng đuối, cái gì các bác thông cảm nha. Cho anh cốc nước. Ôi trời ơi. Lấy hoa anh cả. Lên dưới cột được cầu 2 cái giếng này lên thì đã nặng lắm. Sơn con này, Sơn con ơi, anh nghe nhờ cái em chuẩn bị cho anh cái gimbal cái. Tôi chắc là ở nước. Chắc là tôi nói cũng hơi dài, cũng hơi đuối chút, nên tôi sẽ cắm gimbal để nó phát trực tiếp ở đó để các bác có thể theo dõi tiếp cái quá trình mà lắp đặt ở đó của anh em nhé. Các bác chờ tôi 1 phút nha, tôi sẽ lại gần. Lắp cho anh cái gimbal cái.
cái gimbal đó, cái kia để anh cắm, anh đặt nó trực tiếp ở đây cả. Rồi ok, các bác chờ. Rồi, tiếp tục. Ok. Bác Sơn ơi, toàn tay này cắm ấy. Bác khó hỏi nhà gỗ gì đẹp đấy. Cái này thì bằng gỗ lim của châu Phi quá. Chờ một xíu nhé, cắm ra cái này bằng một chút xíu. Rồi, cái công trình này thì bằng gỗ lim của châu Phi quá. Như tôi có vừa giải thích ở trước đó, thì cái công trình này bằng gỗ lim của Cameroon. Tôi xin phép mà tôi ngừng nói một chút nha, vì tôi nói cũng dài chắc cũng hơi đuối à. Tôi đặt trực tiếp đấy, các bác theo dõi nốt cái quá trình mà anh em chúng tôi lắp đặt nha. Sơn ra tí, trên ngã quá, khôngรู้mà Sơn giáo gì ra này, Sơn giáo gì ra đây này, nó tưới tay. Công trình này thì bên tôi đang dựng ở Vĩnh Phúc các bác nhé.
Bảo rồi. Kéo vào. Bây giờ tay cái kéo này kéo. Kia kia ngồi đây đấy. Kia ngồi thôi. Thôi đi chân này em ơi, chân này. Anh có đi. Đó đúng không? Đây là thế khói rất là khói có rẻ. Không rồi xuống đi để cho tay kéo rẻ. Cứ tắt được xuống rẻ là khói xuống đây. Thôi, thôi là được. Rồi. Rồi khi mình bắn vào cái là nó ở mà. Cái con kia đi tới rồi cơ. Cái lời cơ. Tôi xin phép mà tôi nói cũng dài lên, đang hơi đuối giọng một chút thì có gì các bác cứ xem trực tiếp nha. Tôi có chưa kịp còm các bác thông cảm nha. Nếu được thì các bác có thể giúp tôi share hoặc là like gì đó để có nhiều người xem hơn thì tốt. Tôi thì cũng xin lỗi là lúc này tôi nói hơi đuối một chút, các bác thông cảm. Nếu mà xuống cho cái cẩu vào. Cho cẩu vào cho chắc ăn đi. Cho cái này vào gì xuống được. Nếu mà xuống cho cái cẩu vào cho xuống chắc ăn. Cho cái này vào đây. Dưới trên này nó ngắn hơn mà. Xà kia rồi, chỉ rồi lách chiên là ở ngoài kia không phải lách ý. Lách chiên cho cổng vào đi. Lắp mà. Lắp chiên kiểu lắp mà. Lắp chiên ở ngoài mà. Lắp chiên cái kia kìa. cầu cái xà to ấy, xà nhỏ trước này. Đấy, xong cầu cái xà to ấy. Lắp chiên của tôi ở cái này này. Lách cái gáy này này. Cái ngoài kia không phải lách ý đâu. Còn cái nữa khác thôi. Còn cái đây, còn cái đây. Phương này. Đấy là chia được chắc mặt đấy thôi.
ý vào chứ. Rồi nhá, tập trung ra đây. Đây, em ra đây, cột đây đi. Nào, em vào đây. Đấy, cột ra tí. Ôm cột đấy rồi sợ. Thằng một mà. Phải hai xà đâu mà. Đúng đấy. Thôi, để đâu. Hàn đây. Hàn đây. Đưa đây, tháo đây. Rồi, ok. Còn cái con sàn đây. Không cứ để cái dây này đây. Đấy cái chó hố cho vào cái xà ấy. Bảo cho nó đảm bảo đấy chứ, mà chẳng nghe nữa thôi rồi. Cứ chỉ dưới đây. Chỉ ra chỉ trên này. Cứ tìm dấu thì đừng có lẫn ra được. Đấy, em đỡ cho, lo gì? Được rồi. Ê! Đường nghiêng gì đây? Hả? Đường nghiêng gì đây? Lắp cái quay giang cho vào đó. Không, quay chân ngắt sau. Yên tâm cái Đường này lắp được quay chân. Quay chân ngắt sau. Nhìn xa đi là thì nào giống anh chỗ đây. Quay chân nó không mấy đâu. Đây cái phai con này. Đâu em có lên trên đi ở chắc Ê, đây. nó đang ngồi đây. Em phải lên trên đi chứ. Rồi vào đây, chỗ đây. Ra đây. Ôi, anh từ từ lên xe, lâm cổng. Thôi, từ từ. Đừng thôi. Rồi, được rồi đấy. Còn thắt rồi đấy. Có đâu, bên kia có luôn mang. Rồi, ok. Anh chỉ cổ vào đây cho em để em. Không phải chỉ. Cái đóng xe Mang đi, mang. Rồi, cái này đóng xe trước đi. Mang gì cả. Nó có lắc kiên bị trường thôi mà. Cậu đừng có ơi. Rồi, đóng xuống là vào mà. Cô có chưa? Em lên đi cô kia. Ôi, cầm gì anh dựng nữa đâu. Đóng cổ vào thắt rồi, không kéo này nữa. Cổ kia thôi. Đây. Thế nó ở hiên mà cho đi lên, cho cột đi, cho mách đi. Làm cái này nhá. Làm cột trước.
cả để về còn cắt sót đây nhé. Tư duy luôn để về còn làm sót đây nhé. Cho vào đi phía sau. Cho vào. Lắc kia nha, mày cho lắc kia nha. Không, nó bẩy cơ, bẩy co cơ. Ai bẩy co đó mà. Lúc rồi mẹ lắp cái này lắp bẩy co vứt phát luôn. Cái này mẹ đi nó lắp cái bẩy vào nó hơi lắm. Không, nhưng mà người xem không được hết á. Bình thường là đôi 300 đấy nha. Bình thường anh thấy là nó cũng đôi 300 đấy. Đều đấy. Mười ơi, Mười ơi, xem ở cái đuôi kẻ cả cái lá trong cái nó phải này, trong cái đuôi kẻ cái nữa, thấy gì không? Có biết giờ nó đầu không? Có rồi. Dưới chân này cơ mà. Cấp rồi. Thế thì xem nếu không có ấy thì xem nào. Dưới đây này. Dưới đây cơ. Có rồi, tôi để mua đâm. Thôi, lên đây. Tụt gần xuống đi, tụt gần xuống. Mình xoay được chứ, xoay cái nặng nhá. Lách đâu. Khoan đất cho năng cao vào tí.
Rồi, đẹp quá rồi. Chiến làm đấy. Nhà thầy mua ấy nặng thế có. Cho cái sắc về trước đi thằng nghề ngon thế thì mấy được cái bên kia. Cho quần sắc trước đi thằng nghề ngon thế thì. Thế thu về ngon thế, thu về ngon thế, thế này là. Thu đây được không ạ? Xuống đi. Từ từ thôi, rồi. Tay vào. Hạ đi. Hạ đi. Đặt cái lắc là chúng đi cho cái xe này ở trước thằng xe yên nhá. Đặt về lắc cô đi. Có cô nữa. Chuẩn bị cái xe đi. Nhắm đây nữa. Đi. Nó nằm ngoài kìa. Anh Mười ơi. Anh Tuấn em mượn cái đục tràng á. Chốt được, chốt ạ. Cái kia được chốt đâu mà. Vẫn được chốt đâu mà. Được chưa? 5 con luôn. Con nó 2 con nữa. Thôi. Bên này chỉ thôi, chỉ bên này thôi. Chỉ một bên thôi.
về xuống đi xong dê giá xong. Đây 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 đây. Đúng không? Đây. Ủa nghe dê giáo sáng. Đi thế nào? Ui. Chưa cục cái nó lao người tiêu rồi. Mới bây giờ mình muốn vượng mà. Bây giờ mới vào thì vượng được phần thôi. Ông có 5 cân thì chưa? Có không uống đâu. Hết chưa? Chưa chưa. Đưa đi. Đưa đi. Đây cho bố này được không? Ôi, chức năng rồi. Ôi, cho nó cái quả giang vào lên được không? Được đấy. Anh lấy cái búa con, lấy cái búa con đấy. Nhẹ. Anh không phải lấy cái đục nữa. Anh đang mua 5 cân anh đóng sát vào rồi xuống. Thế xong cho quay trên được. Rồi cho đi cho quay trên, đưa tay nó quần đường này lại. Lắp cái giường lên đã. Để nay cái này đi nhặt ở rồi bỏ cái đục đây. Nhẹ nhàng. Cái gì cũng phải bằng. Quay trên nó về xuống. Cho cái rừng này lên. Đóng lại cho đưa gần ngắn chân lên. Anh bơm
Quả giang thì các con từ từ ông ơi, cháu đặt từ từ cho ra phút đó. Chờ phút nha. Quan họ. Vâng, từ từ. Em ơi, vì cầu của đây thì mới lên được, không có được lên được rồi đâu. Đắp 2 cái vào. Đắp 2 cái vào. Còn từ từ. Anh Tuấn chờ 1 phút nha. Em mới chơi cái đây thì cắm vào đi để. Sơn con ơi. Chúng em để ý cái này. Thôi chắc ở chỗ lầy thôi, để đành thế đấy. Bây giờ thầy lắp đi anh ạ. Sơn con đi. Cái này có cái đệm đấy chứ. Anh Thượng hả? Bỏ tay ở cằm nha đây. Sắc ơi. Con đi cho con đời nhé. Cho con kia sang đây con này. Còn 2 phân nữa, gọn ra ngoài 2 phân nữa đi. Mang ngoài thôi. Vào chuốt đi tí, vào chuốt đi tí. Vào chuốt đi tí. Vào chuốt đi tí. Có đủ kia chưa anh Tuấn? Chạy vào chuốt đi tí. Để ngoài để trong đấy. Lấy cái gì em, lấy cái gì? Lấy cái đục này đưa cái đục chạy vào chuốt đi tí. Anh Thượng em bảo để đấy. Đúng đây này, đây này. Tìm tay giấu trong một mẹ. Anh Thượng nhà. Nhiều không? Phần để đấy đây. Đấy búa của con mà đóng này. Để cái vào ngay anh nhỉ? Này em ơi, cho cái này đóng vào để đóng bước đấy. Thế rồi. Đóng con kia. Đấy đóng chu ra mà chống lên. Cho cái nào đêm đâu? Đưa đêm đấy. Rồi. Con lấy em ơi lấy cái gỗ đấy kê cái này đi, chẳng tí không rút được dây đâu. Được vào nó cho vào đâu, chống vào đấy là ba. Đấy. Không phải nó thì kê Đêm là không nhóc con chuột đấy.
cho này lên em ơi. Đưa đục chưa? Quan. Chiều nay đâu còn 3 giờ tiếp đấy. Xem nào. Con đây. Tôi đang trúng đấy vừa. Tuấn ơi. Con phải chỉnh sửa nhiều đi ạ. Em còn để kê để làm sao mà chỉnh sửa đấy. Thằng trên nó Chưa đâu chị ạ. Giờ mới coi là hình thù nữa chị ạ. Sau đó nó vào rồi, sau đó bắt đầu nâng chân xuống, nâng chân chỉ hết vừa. Vâng. Hết rồi. Thực ra em đang để ở đó là em để cách lên để làm sao cho xe quầy cho em chỉnh cho nó dễ lắm. Con này đưa tay. Sát luôn đấy, làm sao mà đẩy cái cột thì Ôi, không được. Cho thương với cái màn. Từ đây bước màn. Rồi. phải hoành hết rồi. Cảm ơn cái đục của em ơi. Quay thôi. Không quay rồi à? Thôi, không quay phải cái này cơ. Không quay mà. Đấy, anh trắng hết cả mặt rồi. Quay ngay trái là gần cái nhà rồi, cái nhà của họ cũ đó. Đấy, thì thực ra cái nhà mà cái con mất, cái này là từ cái cổ đó lên. Nếu cái nhà mà thường tư vấn là đi cách lên là sẽ có cái này được, mà với nhà anh không bắt thì đứng không bắt quay đâu. Đẩy sân ra ngoài. Dưới anh nói kiểu Đẩy ra đây đi. Đẩy sân ra ngoài. Đường cao lên chưa? Cao lên chưa? Đó nó đẩy cần cao lên thế nào? Không hạ xuống nào.
Vào đây. Trời đất này là đi đây. Qua. Không, đó phải. Chuyển cột về này tí nữa thôi, đừng ngã chân. Hơi bắn chân chưa? Bắn chân Bắn này. đi. Từ từ. Từ nha. Anh lâng tí nhấc tí. Không, muốn bắn ra đây, tôi vào đây. Nhưng mà những chi phí để cho nó. Gõ đi. Có cái nào? Có bên đằng nào? Không cô về làm sao? Không cô kia là tiêu chuẩn à? Đây. Gọi đi. Gọi về xong nó về cái xong nó về. Rồi về xe mà. Sẵn chưa? Thế ra này, xe Cái này thường cái nhà Thế mình biết đâu. gọi là cột bên này có cái cho để của nó. Về cho nó ba chú nhiều giống cái mồm rồi. nhà em ở quê Mình gõ vào để. em đang tiếp một lặng lề tôi thì bảo tại sao này làm cũng phải tại sao lại làm thế. Bây giờ tôi phải nhưng nên cho bên anh Tuấn không gọi chân độc này là sẽ có hơn này. Được. Nào, đứng lên. Không vào đâu. Nào lên ông ơi, đưa đi. Anh chỉ xuống nó một con lên. Thế. Gọi bên này. Ở thì cũng có những cái nhà Đánh chân vào trong nào. Đánh chân vào ra đằng hậu. không làm Chân đằng sau đi chân vào thế nào. Bỏ đi áo đi. cái đàn ông là vẫn biết làm Trên nó được chết thật. nhà riêng đấy Kéo khóe với đằng bên những cái ngày đó chị hỏi nó là không phải trời mưa chị nhé, không phải trời mưa sẽ sao bảo phải lột, nếu trời không mưa lấy cho ra nước mà rồi đúng không? Nó thường sẽ phải tình trạng nước trên rồi có cái bảo đó kéo hai cái kia đừng kéo cái cho cái dây kéo vào thì kéo quật vào anh lái cho chuẩn. Anh cho bổ nó vào được không? Xuống đi. Để dây nó quật độc lập là phải cứ gọi mạ chân là dây mạ ngoài chân để vào đi. Nhưng mà chị chọn rồi, đã đặt rồi mà, ở đây đã đặt rồi. lên thì là giống như em thì nó phải như nhà Thảo Rồi. Mang đặt ở trên xuống đi để cho quân đội. Còn Tuấn đưa vô đóng lên. Còn Trương vào xuống đi. Đưa vô lên cho Trương. Bê ơi, đưa vô lên. Bê ơi. Vô lên cho Trương. Tuấn nó vướng cái mà này ngược đây. Hướng gì đây cho? Cái gì là vướng cái gì? Đóng ở trong này cho nó xuống ở ngay này. Cái này đóng ở chỗ tay đây. Đóng ở chỗ tay.
Tôi đục ra đây. Cắt lên mảnh nó dài dài luôn. Cắt lên mảnh dài dài. Cứ leo lên đây tôi phải. Cứ mong lên đây tôi phải cắt mảnh này. Cắt mảnh này. Cắt lên mảnh này thì không được. Cắt cái là cắt lên mảnh này. Cầm mông lên đây cả. Mông tận dưới kia. Đấy bằng lại, cũng là bằng của trước này rồi thôi rồi. Rồi thôi rồi. Tao này nhanh hơn. Bảo người không biết. Thả với mọi người. Nghe tiếng Ai đấy. hơi chừng kéo vào tí thế. Kéo. Thế. Cho các cái dây sang rồi cho đấy nhổ lên. Cho vào cả cái gáy ấy. Tôi nhổ lên gáy ra để cho bỏ bớt mọng đi đã. Kéo cả gáy cho vào cả cái móm ấy. Không nên là bỏ ra là chút được. Không, cho cả cái mỏng này. Đấy, cho dây cổng đấy. Cho dây vào nó móc lên rồi. Ghép cái dây đây. Đây, dây đây. Trong đâu các cái công trình bên em làm đấy. Quạt vào cả cái gáy ấy. Nhé. Là nó lên. Cho là nó nhả ra mới rút lên. Nhé ra xong là xả cái mọng lên. Từ kia được không? Nghe là vì lý mong vừa bê cái mạng lên quá. Cầu đây. Cái kia nếu so với ngói Hạ Long mới thì nó cũng có chênh nhau đâu mấy đâu chị. Bây giờ chị cứ mua cái ngói của Hạ Long nhé. Bây giờ chị không có đỏ như của Hạ Long mới loại 1 của nó. Còn ra tí đi cho thẳng. Chị cũng không dùng tới loại mới của nó. Đẩy ra chứ. Đỏ đâu đó là đỏ của nó và đỏ của các ông khác mà đỏ thì đâu phải đỏ của nó là nhiều. Một phần ba người ta đến 1/3 ngói bông nó. Này sang bên đây nhìn lái nhìn. Đấy bộ cỏ này nó chặt. 1/3 này thì có Lên dần đi để nó là cái ngói kia Bỏ vào cả nghĩ hết. đây. Bên trên này đông đông tí không? Lỏng hơn bên này lỏng hơn. Đấy, chỗ phát lên luôn. Nó sẽ cày về phía trần kia lên. Giết. Rồi để rồi. Khoảng nghĩa ra thôi, rút ra thôi. Khoảng nghĩa lên rút ra được mà. Ôi nó bỏ hẳn ra làm gì nữa? Dợ ngay dậy. Chết cơ. Chưa làm được.
Chứ đo cái chiều sâu trong cái này á. Nó lọc lè quá nữa. Nó lọc. Lè quá. Đo cái chiều sâu đi đây này. Chiều sâu nó còn tí thế. Chiều sâu của nó có 7-8 phân cái này. Cái này chiều sâu còn 10 mấy phân này. Rồi đo chiều sâu lên này. Có khi đôn xuống này trẻ ấy đục đôn kia. Có khi là lỏng êm rồi đến chiều sâu nó chỉ đến. Bỏ củ ruộng đi. Không bỏ cái ấy này. Bỏ cái kia là sân sâu xuống đó. Không bỏ cục một nữa. Sân sâu cái kia xuống thì chắc. Kia là 10 mấy phân. 2 phân. Đo luôn rồi đấy, chiều sâu luôn đấy. Xem là vừa nhưng mà lúc đôn xuống trẻ đôn cũng vừa. Đôn xuống 3 phân. Xe cá này nó bóc xong cái này đi đã. xong cái này mới Chỉ có một cầu thôi. chiều sâu phải là ngân sâu là Mang Tuấn. Đo Được 3 phân này. Bạn sắc ấy, bạn bảo tí cái chung cái tết này đi. Ra bảo tí cái chung cái tết ở đấy, tay đuôi con nó là đi đây đấy. Cho vào cái đi bắt một tí. Gõ kẻ cái ấy kia xuống. Đóng hẳn kẻ cái trên kia. Đóng cái này tuyết anh ơi. Đưa hạ xuống rồi ghi đi. Hai tuần thì bác ơi. Cẩu đây. Cẩu đây. Được không? Ê đưa đi để cho có. Hạ đi. Cẩu đi anh ơi. Để cho Đấy nhá, anh tụt đổ cái đi đấy nhá. Đỡ.
Nó kìm ra ngoài rồi gì nữa. Thế là được rồi. Đưa lên cho nước nữa. Nước ấy nó cây kìm ra ngoài rồi gì nữa, cây giường Kỳ rồi cái xuống. kia ngoài rồi. Đấy, nó mầm kỳ. Đấy. Đẹp quá. Đưa đi. Thế thôi. Rồi. Chối rồi. Nó mỏng rồi. Đấy. Đó. Bỏ đục xuống đi em ơi. Đây, đưa đấu đây nè. Đấu này anh ơi, anh Thương ơi, hai cái đấu kìa. Lên. Đó nha. Rồi. Đưa cho chiếc cơm đi được. Em lấy đến nào. Em ơi. Cả này vượt xuống rồi chứ. Đây cho cột ra. Vượt xuống cho cột. Anh đứng cột đây anh cho xà nó vào được cơ. Anh lấy cái xà lên đút cho được. Cho cái cột kia vào trước kìa, có đôi vào trước kìa. Cột chân cơm. Nó cảnh. Này. Em đầu nhau rồi. Vượt xuống rồi em. Rồi đấy. Đi đâu? Ở đấy thì được rồi. Cái đầu kia chứ. Cái đầu cái đơn giản thôi thì anh lên xem được mà. Cái này đấy. Anh vượt thì bảo là cho cái xà trước. Cái phải bắt bên này thế này à? Đây. Bắt. Vượt xuôi mà. Vượt xuôi là trong cột trước chứ. Nghe tầm thương thôi. Thấy cái xà nó vượt xuống mà. Cho lên đây thế không đúc được nhục quá. Đấy. Mình giữ lên quân đội là mình bật bắt được. Cái ra nghỉ nha. Rồi trèo lên đầu xa kia đây. Đi đâu? Cho cái lon này bóc bỏ đấy, bóc vào đấy.
từ đó. Từ từ nhá, từ từ thôi. Hạ đi. Thôi vào đây thua, vào đây. Con lên đây, đây. Đây là vô. Váy mặt này. Biết ngay mà. Cái cơm. Rồi. Đấy là chắc luôn. Thôi. Hoặc xà gì toàn ném cho người ta thôi. Anh gò bên đây đi anh Tuấn ơi. Dương ơi. Ơi. Gò luôn bên này cái Đi kéo giáo đi. Đợi sang đây, đẩy quay lại cái lại này. Đẩy lại nó đi. Rồi bây giờ. kéo nó sẽ bảo kéo. Kéo vừa thôi. Chết cô. Gòn đi kia ghi không? Từ đó thôi, chả đủ đâu. Cái này còn vào được. Nó thả
Thương ơi. Đẩy ra ngoài đi anh, đẩy ra đây ra ngoài đi. Đúng về chưa? Cầm xuống. Cầm hẳn dưới đây, xuống dưới. Các cân đi. Sắp giữ cái xe để cho chúng nó đi cái cuộn. Rồi, thẻ xuống đi. Rồi, cho nó cái công bát vào đây anh ơi. Đây, công đây. Cái bộ gọn đi. Thôi tôi xin phép là cũng sắp tới giờ nghỉ rồi, tôi xin phép dừng phiên phát trực tiếp ở đây nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chúng tôi tới phút này. Tôi cảm ơn các bạn thật nhiều và hy vọng còn nếu các bạn nào mà chưa follow đã hãy follow kênh của chúng tôi nhé. Và ngày mai tôi sẽ tiếp tục phát trực tiếp vì giờ cũng tối rồi, ánh sáng nó cũng chắc là nó cũng không còn được rõ ràng lắm. Rồi, cảm ơn các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Cảm ơn các bạn thật nhiều.